last time as we come to you live from the Aramith Simonis Arena here at the Sheraton Norfolk Waterside Hotel in Norfolk, Virginia. It's been a long 9 days for many of you here, a long 12 days for staff, but nonetheless made possible once again by Diamond Billiard Products, Simonis Cloth, and Aramith Balls. It's Pat Fleming's 2022 International Open. We've got a wonderful crowd here tonight, an incredible match, semifinal match last time, and an even better finals match for you here today. Without further ado, let's introduce our two finalists for this year's championship title. First up, coming to us from Poland. He's a three-time Euro Tour champion, the 2022 Diamond Las Vegas Open champion, sponsored by Predator. It's Wiktor Zielinski. And his opponent coming to us from Scotland. The new straight pool world record run and 8-time now Turning Stone Classic champion, sponsored by Perry Hughes and Rasson Tables, Eagle Eye Jason Shaw. Gentlemen, you may both approach the table and lag for first break. The alternate break format, race to 13 in the finals here, folks. Our official timekeeper for this match, Mr. John Baker, and our very special commentators, Mark Wilson and Jeremy Jones. Take it away, gentlemen. Jeremy Jones is here, and this is the finals. I'm Mark Wilson, and we welcome you to what will be a historic match. Jeremy, at the beginning of this week, you said there would be an unanticipated finalist, and great call on that one. Well, there's so many great young players, and I really think you never know when some are going to turn the corner. This guy did it back in March with a huge win in Vegas, trying to get another here. Race to 13 games here in the final match. $30,000 up top for first place. Well, very similar to how he started his semifinal, some troubles on the break shot. Now all Jason did, which is what a lot Jason does, is attack in the last match, and he wants to attack here, but really hard to gain position on the two, Mark. He played the last match hyper aggressive, and he connected on almost every tough shot. Yeah, a little stun towards the 7. This may give up a combination on the 9. We saw Eagle Eye make one heck of a combination on a 2-9 in his last match, but I think he's shooting here. Now he's got to really cut it, so that means the cue ball is going to have a ton of speed, but that might be about how much he can see the one. Yeah. The one ball, if he cuts it super thin, will go over there behind the clutter, but the cue ball will be sailing, so he may have to introduce some side spin to slow the cue ball down. I think he'd be inside spin, but then that makes the fine hit a little bit tougher. Yeah, he's got to run the ball, that's for sure. I thought that was going to be an issue, and the reason why is he was very concerned about the Xin trân trọng chào mừng quý vị khán giả và các bạn, chúng ta cùng quay trở lại với nền tảng Lão Mó Sportsline. Và chúng ta bây giờ đến với trận chung kết siêu kinh điển của chúng ta trong ngày hôm nay. Chung kết của thể loại 9B International 2022, Jason Shaw và Wiktor Zielinski. Trái với rất nhiều dự đoán của chúng ta, không phải là Copinzi và Federer một trận chung kết mà hai cầu thủ đang rất là mạnh mẽ, đang phong độ rất cao. Zielinski đã đánh bại có xe đang Đức, xin lỗi, đã đánh bại gấu Nga, máy bắn bóng người Nga Federer, và Jason Shaw đã chiến thắng trước Copinzi để chúng ta có trận chung kết trong mơ. Shaw, Zielinski, tài năng Ba Lan gặp thủ lĩnh tinh thần của Moscone. Một trận chung kết phải nói là sẽ rất ý nghĩa với Jason Shaw trước khi anh đến với giải Moscone Cup.
sau một thời gian thi đấu trong năm mà khá là lêu hêu, thì vào giải đấu này so lại đang hiện được bản thân mình. The 9 is not just hanging anymore, but outside the pocket, so it would require a pretty good hit on the 9 ball in order to pocket it. Yeah, if he was off the rail, I wouldn't be surprised he went at the 9, really. But he's going to try to break out the 2 here, I think. Hello, Chí Bình nhá. Good call, Mark. Desperately trying to find a hole for the 2, but a pretty secure play, though, meaning you're not getting snookered, right? So that's one thing, you know, we saw a bunch of offense in the last match from Shaw. But when he needed trong một số game quý vị nếu mà vẫn là chưa biết thì Zelensky là cầu thủ Ba Lan rất trẻ, sinh năm 2001, trẻ măng. As long as you don't hit the 7 with the cue ball. I mean with the 2 ball, excuse me. Good job, good speed control there to get the cue ball wedged up against the 6 ball. Trước khi đến với trận chung kết này thì ở vòng 1/8, là vòng 16 người thì Zelensky đâu rồi? He's going to have to use soft speed to open it up too. More than opened it up, and that's going to lightly bump the 9 and damage it at all. Now does the 4 play by the 7? I think it does. Ở vòng 1/8 thì ở một trận hưu kinh điển, Zelensky đã chiến thắng 19 trước Cô Biên Trung. Sau đó vào đến tứ kết, Zelensky thắng 16 trước Joshua Filler. Đến bán kết thì thắng 17 trước Federer. Đó là một tay cơ quá kinh khủng. Shaw, when he's in that settling mood, like I'll settle for this. Đúng rồi, chung kết chúng ta đánh chạm 13 nhé. Giải này tổng giải thưởng Erneka là 166.000 đô la, giải nhất là 30.000 đô, giải nhì là 18.000. Vào đến đây thì cơ thủ nào cũng chắc chắn có trong tay 18.000 đô la rồi đấy. Còn người nào số 1 thì được gấp đôi, gần gấp đôi là 30.000 đô. Hit me many times actually on different occasions. But this is a big ranking vào đến chung kết thì thực sự là phải nói là hai cầu thủ này không thể nói là cầu thủ nào ăn chặt được đâu ạ. Đấy, Zelensky thế mà đánh bại cả cỗ máy bắn bóng người Nga Federer, máy bắn bóng người Đức Joshua Filler, toi hết. Trước đó thì là Cô Biên Trung. 30.000 đô, 32 là 6, khoảng là 750 triệu nhá. 750 triệu Việt Nam đồng. Vậy là tỷ số đã được mở trong trận chung kết chúng ta. 1 điểm dành cho Jason Shaw. Xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kakaking, đơn vị có kinh nghiệm hơn 30 năm cung cấp bàn bia tại thị trường Việt Nam, đã tài trợ trong quá trình phát sóng trận chung kết của giải đấu 9B International 2022 trên nền tảng Lão Mó Sports Live. In a lot of ways, lending his credibility to this event, and then formerly the U.S. Open, which is now the International Open, probably salvaged it. Xin chào Phạm Duy Quang, đây là giải đấu tên là International Open 2022, thể loại 9B. Giải đấu này có 2 thể loại là 9B và 10B. Ở 10B thì chúng ta kết thúc ngày hôm kia với chức vô địch của Federer, Á quân là Joshua Filler. Còn đây là trận chung kết của thể loại 9B. Năm ngoái thì vô địch là Albin Olsen. Còn Á quân là Denis Okolo. Và về thứ 3 là Senvan Boning. And I just don't know. I mean, yeah, this is very awkward. You may end up playing straight to draw, straight off the 2, kind of cross corner up table underneath the 3. I don't see how he's going to get position on the 2 to the proper side, or the side you would like to get. Xin chào cầu thủ Tuấn Nghĩa nhé. Giải One Pocket và A Băng A Băng chắc có lâu đấy. So we'll see. Hiện nay vẫn chưa thấy có thông tin có cái giải nào. Right. Còn One Pocket mà đánh big bet thì có nhiều lắm. Sắp tới đây là có
Sen Van Booling sẽ đánh với Tony Chohan. Tổng giá trị của trận đấu là 150.000 đô. 100.000 đô là 2,5 tỷ, cộng với 3 tỷ như vậy khoảng 3,7 tỷ. Nhưng mà cái giải đấy xem mệt mỏi lắm. Mà bán bản quyền, phí bản quyền thì cao ngất ngưởng lên, nên là tại hạ sẽ không có mua để phát. Nó kịp xem khó xem. Việt Nam chúng ta chưa biết xem bộ môn đấy. Yeah, the hit on the two is so important, but what you said is so important, not over. Chào cầu thủ Tuấn Cỏ nhá. I always tell people, vâng, kênh Đào Mõ là có nhiều bình luận viên mà. Đào Mõ có đến 4 bình luận viên gọi là cái gì nhỉ? 4 bình luận viên full time. Make you look a little foolish. Còn có khoảng tầm 5 bình luận viên gọi là mô hình hợp tác hoặc là hỗ trợ. Chứ một người bình luận thì làm sao mà kham nổi. Bình luận khoảng 3 trận hết hơi ngay, lại còn bình luận đêm nữa. Một giải đấu như này là có 3 và 4 bình luận viên luân phiên nhau. Xin chào cầu thủ Tuấn Nghĩa nhá. 3,7 tỷ, tại là đọc nhầm đấy. Con bóc thịt là phá bằng 15 bi. Sau đó mỗi cầu thủ chọn một cái lỗ cho riêng mình. Thường sẽ là một người chọn lỗ góc bên trái gần màn hình, một người chọn lỗ góc bên phía phải gần màn hình. Ai ăn được 8 viên bi cùng vào cái lỗ đó trước thì sẽ là người chiến thắng. Ôi bây giờ vẫn phải làm mạnh chứ. Khi mà anh em bình luận hết ca hết sức rồi mình vẫn phải vào bình luận như bình thường. Tất nhiên bây giờ là việc ai bình luận thì cũng không phải do thầy hạ xếp mà sẽ do Giáp Minh Tú là người quản lý điều hành phần event. Giám đốc mảng event sẽ là người điều hành và bố trí nhân sự. Nhiệm vụ của thầy hạ thì thi thoảng mới được vào bình luận thôi. Nhiệm vụ chính là anh em giao cho là phải đi ra ngoài kiếm tiền để đảm bảo cuối tháng trả lương cho anh em. Ngày xưa thì nhân sự ít, có 1 hoặc 2 người làm thì nó đơn giản. Bây giờ tôi có nhân sự đông hơn rồi nên là việc đi kiếm tiền trả lương cho nó đúng hạn là quan trọng nhất. Nói đến giải đấu cầu thủ Tuấn Cỏ vừa nói thì chúng ta trong tháng 11 này có rất nhiều giải nhá. Ngày 10 và 11 tới đây là giải ở trong Sài Gòn. UPEC Open đấy. Đấy là giải ở Sài Gòn. Sau đó các cầu thủ sẽ quay trở ra Hà Nội và đi di chuyển xuống Quảng Ninh để tham gia giải ở Quảng Ninh ngày 18, 19 và 20. Và cuối cùng đến cuối tháng ngày 25, 26, 27 thì các cầu thủ sẽ tham gia giải đấu này. Minen Longini Pool Tournament. Một cái giải đấu mà áp dụng cái thi đấu giống như US Pro Series, đánh 2 game đồng cơ chạm 4. Nếu mà hòa nhau thì sút luân lưu. Nhưng mà ở Việt Nam chúng ta sẽ đánh là 9 bi xếp cao và phá luân lưu. Các cầu thủ đánh đồng cơ nhưng mà lại được cái dung hòa yếu tố sẽ là chấp tiền, tức là cầu thủ nào trình cao thì đóng tiền nhiều, trình thấp thì đóng tiền ít. Hạng D trở xuống đóng có 500.000 thôi. Một cái giải đấu mà mở ra cơ hội cho tất cả mọi người, kể cả chuyên nghiệp hay ABC thì cơ hội đều có khi đánh một cái game ngắn như vậy. Ray to 4 cơ hội rất nhiều. Giải đấu này sẽ là một cái giải đấu được áp dụng lần đầu tiên tại Việt Nam theo thể thức này. Tiếp theo là đây, nếu mà hòa nhau thì sẽ sút luân lưu theo như này. Con đi chiến đặt ở chỗ cái chấm ở cú tam giác kia. 4 lượt đầu thì sẽ xếp trong cái vùng vạch xanh, chỗ chấm 2. Sút hòa nhau 4 loạt đều thì sẽ đi vào khu vực là sút sinh tử. Còn đi chủ sẽ được rút cắm xuống cái vùng xanh xanh chỗ chấm 1. Mỗi người sút một lần. Ai thua điểm cái là thua luôn. Vâng, FGH gì đăng ký hết tại hạ nhá, tại hạ tuy hạng G nhưng nếu mà không phải có nhiệm vụ ở trong cái giải đấu thì chắc chắn là tại hạ vào thi đấu ngay. Được đánh với các idol mà tối thiểu 2 trận 500.000 mà đánh tối thiểu được 2 trận mà một trận như vậy là có 250.000, tiền bàn thì không mất. Còn rẻ hơn ra câu lạc bộ chơi. Down, looks like he's going to get a shot on the 2. Just maybe got a shot. Yeah. Looks like he does. Oh, he can draw it too then. Chúng ta vừa có rách thi đấu thứ 3 với cú phá của Zelensky, cầu thủ tài năng trẻ người Ba Lan. Tỷ số thì đang là 1-1.
Không sút lên penalty bắt buộc là con bi chủ phải sút chính xác vào con bi số 9, ăn con bi số 9 vào cái lỗ góc đối diện với hướng chúng ta đặt con bi chủ, và đồng thời con bi cờ chủ còn phải đi chạm tối thiểu là 2 băng và bi chủ không được chết thì với là một cú đánh hợp lệ. Giải đấu Min tuy là còn tận cả tháng nữa mới đánh nhưng hiện tại đã có gần 48 người đăng ký rồi. Slot sẽ rất nhanh chóng hết thôi. Ban tổ chức thì chỉ mở ra có 96 slot cho giải đấu này. Xin chào cầu thủ Nguyễn Đức Hiếu nhá. Cái chiến bi xếp cao của deck box ở bên giải đấu International Open này thì không có tính bếp. Người ta sẽ có trọng tài giám sát và yêu cầu cầu thủ phá mạnh, phá full lực. Nhưng ở Việt Nam chúng ta mà khi áp dụng thì sẽ áp dụng phá là có 3 bi về bếp. Bởi vì chúng ta có nhiều cầu thủ phá lực nhẹ đưa trận đấu về thế rằng co mất hay. Đây là người ta đánh, người ta sẽ phá mạnh để ưu tiên cái việc là ăn được bi và sau đó tập trung dọn bàn. Còn chúng ta lại có nhiều người sẽ muốn đưa trận đấu về thế rằng co đánh cờ gây tiêu hao sức lực của đối thủ. Thế nên chúng ta sẽ bổ sung thêm luật 3 bếp. Không nhầm, con 4 và con 5 thì là cầu thủ Joey Tate của Mỹ. Cầu thủ đấy là cầu thủ có 17 tuổi. Zelensky thi đấu quốc tế nhiều năm lắm rồi. Tuy là trẻ tuổi như vậy nhưng mà giải đấu nào thế giới cũng thấy Zelensky có mặt. Cho nên kinh nghiệm già dặn chiến trường lắm rồi. Đánh kinh khủng chưa? Thắng cả máy bắn bóng Đức, máy bắn bóng Nga. Không hề đơn giản. Đấy. Dọn bàn đi một cái chấm gọi là ngoay ngoáy luôn. Zelensky 2, Shaw 1. Đây là xuất out đấy nha, tại Hạ tranh thủ giải thích là xuất out để cho anh em mấy nữa đi thi đấu biết. Sau khi hai cầu thủ đánh hòa nhau 1-1 ở cái 2 game chạm 4 thì sẽ đi vào sút luân lưu. Sút luân lưu thì gồm có 2 chặng. Chặng đầu tiên ở 2 cái hình ở phía trên màn hình đây. Con bi chủ sẽ được đặt luân phiên ở 2 bên sau mỗi lượt sút. 2 cầu thủ mỗi người sẽ được sút 4 lượt. Bi chủ nằm trong khu vực xanh xanh là hình chữ nhật giữa cái chấm 2 của băng ngắn và chấm 2 của băng dài. Con bi số 9 sẽ đặt ở cái chấm ở chỗ giữa cái tam giác khi xếp bi đấy. Chúng ta sút thì con bi số 9 ăn vào cái lỗ góc đối diện với cái hướng đặt con bi chủ này. Sau đấy con bi chủ phải đi được 2 băng, tối thiểu là 2 băng và không bị chết con bi chủ này thì mới là một lần ghi điểm hợp lệ. Sau lần sút đầu tiên cả hai cầu thủ sút cùng một bên là bên trái, sau đấy sẽ chuyển sang sút cùng một bên là bên phải. Sau 4 lần sút như vậy, nếu mà vẫn hòa nhau tiếp là 4 đều thì các cầu thủ sẽ chuyển sang luật sút gọi là sút sinh tử. Lúc này thì con bi chủ sẽ có cái phạm vi nó rút ngắn xuống dưới chỗ cái hình chữ nhật giữa chấm 1 bên băng ngắn và chấm 1 băng dài. Đấy, vị trí nó vẫn thế. Sút nó sẽ khó hơn. Và này thì mỗi người được sút 1 lần bằng nhau. Đấy. Sinh tử mà. Người nào mà sút thành công mà người kia sút trượt cái thì coi như là người kia thua luôn. Đấy chính là luật sút luân lưu của giải đấu Min Longini Tournament diễn ra vào ngày 25, 26 và 27 tháng 11 cuối tháng đây. Thì cảm ơn cầu thủ Nguyễn Kỳ Nam đã gửi tặng thanh lá bóng 75 sao nhá. Còn 1.000 huynh đệ chúng ta ai có ngôi sao miễn phí xin bấm giúp vào phần ngôi sao màu vàng cạnh phần bình luận, tặng hết giúp anh đã mõ nhá. Ô, không giò 9 à? À giò ngay, đang thắc mắc tại sao lại không giò 9. Một pha giò 9 nhất nhanh chóng của Joshua Filler giúp cho xin lỗi của Jason Shaw giúp cho Shaw có thêm điểm thứ 2 ở trong trận chung kết này. Chung kết chúng ta sẽ đánh đến tận chạm 13, còn dài lắm. Em yên tâm. Xin chào cầu thủ Gentel Man Khắc Dương nhá. Xin chào Hoài Nam. Thế giới thì cuối năm còn một cái giải đặc biệt quan trọng, đó là giải Mosconi Cup. Mosconi Cup thì chúng ta có đội tuyển châu Âu và đội tuyển Mỹ. Đội tuyển châu Âu thì gồm có Joshua Filler, Jason Shaw, Albin Olsen, David Arcady và Francesco Sanchez Ruiz. Đội tuyển Mỹ sẽ gồm có Shane Van Boening, Oscar Dominguez, Skyler Woodward, Tyler Steyer và một cầu thủ rất bất ngờ vừa được thông báo vào buổi tối ngày hôm qua. Chúng ta cũng đã có cập nhật ở trên fanpage Lão Mõ, đó là cầu thủ lão tướng Earl Strickland. Năm ngoái Earl Strickland cũng đã được chọn rồi nhưng mà lại bị dính vào Covid không được tham gia. Năm nay thì đã có cơ hội được quay trở lại. Phụ đề này không phải của chúng ta bật đâu, cầu thủ đâu rồi? Ai nhỉ? Cầu thủ trái tim hãy bấm vào cái phần màn hình nhé, xong nó sẽ có cái option cho chọn
phụ đề tắt đi đấy. Cái đấy là do Facebook có tự bật lên. Bách thi đấu thứ 5. Cú phá của Zelensky, con bi số 2 con đường. Con bi số 2 con đường nhưng bi chủ đang nằm ở vị trí khá là khó. Con bi này phải chém xa, chém mỏng. Con bi chủ côn băng, bi số 2 côn băng. Nhất xa nhì côn. Thứ ba là chém má mỏng. Đấy. Đầy đủ cả, không thiếu yếu tố gì. Tất cả yếu tố khó nhất nó nằm ở bi số 2. Thêm yếu tố khó nữa là kể cả con được 2 thì điều ra vị trí con bi số 3 đang nằm cạnh ngắn gần màn hình này cũng là khó. Con bi này là một con bi Tài nghĩ là không nên tấn công. Phủ bi. Đây là trận chung kết của giải đấu rồi chị Vị nhá. Xin nhờ chúng ta nếu mà không có bất tiện chúng ta giúp Tài Hạ chia sẻ. Mỗi một người chia sẻ giúp Tài Hạ lên một vài các hội nhóm Bilat trên khắp toàn quốc để có thể lan tỏa trận đấu của chúng ta đến thật nhiều những người yêu và hâm mộ bia tại Việt Nam hơn nữa nhá. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Giải Luxury Bilat ạ. Tài Hạ cũng chưa có thông tin về giải đấu này. Sao lại không thấy có đơn vị nào đăng thông tin về giải đấu này nhỉ? Thôi khả năng là không nhìn thấy con bi số 3 rồi. He may cut this in anyways. He's got a little bit of a look. Yeah, he can definitely see it. I'm looking right down the barrel. Now the thing here is you may run this cue ball even if you're not trying to make it back up where it's at now. Việt Nam chúng ta thì ngoài 3 cái giải đấu lớn mà Tài Hạ vừa mới chia sẻ diễn ra tại Sài Gòn, Quảng Ninh và Min ở Hà Nội thì đến cuối tháng từ ngày 30 đến ngày 5 chúng ta còn có đại hội thể dục thể thao toàn quốc nữa. Anh Tất Duy Kiên này, Tất Duy Kiên rồi. Ngày 7 là ngày mai. Cái giải đấu đấy là giải đấu cũng khởi động trước khi giải tại UPEC gì đấy. Tôi không biết có đơn vị nào là ai không. Cái đấy thì không biết trong Sài Gòn có ai là không. Xin chào thủ Phốt Hùng. Zelensky sinh năm 2001 nhé. Yeah, stun shot here, big one. Cảm ơn phần chia sẻ của quý vị nhá. Bây giờ chia sẻ chúng ta đã tăng lên gần 200 người xem nữa rồi. Thà tin chắc rằng mỗi người chỉ cần chia sẻ đến 1-2 hội nhóm thôi thì chúng ta lên khoảng 10.000 mắt xem cái một. Con bi số 2 đấy Zelensky đánh sợ rằng đánh lực mạnh thì nó sẽ bị văng ra nhiều hơn, bị chết bi chủ vào góc bên phía phải xa màn hình, thế nên đánh cái lực nhẹ. His speed going past the side pocket to get position like this all day has just been really good, spot on. Well, he's talk about that all the time. You got to trust to get in there, and he certainly does that. Yeah. Rồi, rất gọn gàng. So đã chuẩn bị có thêm được cho mình điểm số thứ 3. 3-2 rồi. Great shooting there. Trận đấu đỉnh cao mà không có chỗ cho sai lầm, một sai lầm thôi là trả giá bằng 1 điểm số ngay. After 5 games, it couldn't be any closer. It's weird though, they've split their break games, right? So I mean, or split some of them. Now Jason will be breaking the balls. Game number 6 and have a chance to get a 2-game lead. So này là cứ đến thời điểm gần Moscow Cup so bánh kinh lắm. Xin chào cầu thủ Nguyễn Anh. Fedorov sinh năm 2000 nhé. Chúng ta có một thế hệ trẻ rất tài năng nhiều lắm. 2001 có, 2000 có, 96, 97 có, 95 có. Rất nhiều cầu thủ trẻ tài năng. Robbie Capito của Hồng Kông sinh năm 2001 này. 2001 còn có cầu thủ gì hôm nọ vừa nhắc tên nữa nhỉ? Có 2 cầu thủ 2001. 2000 thì có Fedorov. 99 thì có Alan Casey.
Woodward. Yeah, I'm sure 96. Sanderson is there as well. Ai 96 nữa nhỉ? Pretty much running 95 race thì kind cô of Kiên all Trung. year at these big events. Don't know if Imran Để một Majid số is cái still tên mà there. nói cái nghĩ đến ngay. Maybe. I actually think he left town, went back home. One ball. Anton Raga 97. Look at the two hanging in the exact same position he broke from before. I mean, like almost identical. This is that tricky spot to play position from. Joshua Filler Yeah, the 97. good thing for Đấy. him is the Toàn cơ five thủ is tài năng pretty thôi. close to the three, so he can handle some distance on the three if needed. Mario Hi 93. Yeah, you don't try to do too much Skyler there. Woodward tự như cũng 93 luôn. Boy, the break, if it keeps up for Jason like this, he's gonna be hard. Cái cơ thủ bắn nhầm 4 năm với Shane Van Moning là còn trẻ hơn cơ, mới có 17 tuổi thôi. Joey Tate của Yeah. Mỹ. Phải Mỹ không nhỉ? Joey Tate. Vâng, bác Earl Strickland cùng thời với bác Good Efren thing Reyes. for- Cùng thời với bác Efren Reyes thì ngoài bác Earl Strickland ra còn có bác Mike Chigel nữa, Doesn't have huyền to thoại have Mike the Chigel. consistent break of that Eagle Eye Hôm nay là seems chủ to nhật, đâm ra anh em be a chắc là little ngủ dậy off. muộn. He just has Thế to nên là have số one lượng that bắt xem works chưa here in nhiều. the finals. Right. You know? Hoặc là hôm Doesn't qua have có to một be số identical. nghìn anh em Looks còn like thức cả Stan. xem trận 3 giờ sáng và 5 giờ sáng nữa, thức xuyên đêm. Đến chung kết chắc là hết sức. Đang còn ngủ vẫn nửa trận sau mới xem. Nguyễn Anh Tuấn. Sao Nguyễn Anh Tuấn lại 88 nhỉ? Nguyễn Anh Tuấn sinh năm bao nhiêu ta? Đấy là tầm 95 nhá. Chuyển về đổ lên là 93 thì 92 chúng ta có Đức Thiện này. Phạm Văn Ninh này. Anh Tuấn là sinh năm 8 hay 89 nhỉ? Đấy. Ở đâu rồi? 96 nãy giờ chưa nghĩ ra. Eloy Sất Giáp 96. Tầm trên 590 thì những tầm 8x thì lại còn bạt ngang. He did, 100%. He ran up to me last night. You wouldn't believe Việt Nam it. chúng ta cơ thủ Nguyễn Anh Tuấn tự con thì đang giữ một cái kỷ lục, đó là có nhiều chức vô địch quốc gia nhất Việt Nam. Năm vừa rồi thì tự con vừa mới vô địch thêm một giải nữa, đó là giải thi đấu 9B vô địch quốc gia. Nguyễn Sơn còn xem cả 3 trận này, coi như là thâu đêm suốt sáng đấy. Chính xác đây gọi là thâu đêm suốt sáng. Trận này phải đánh đến cỡ khoảng tầm 11 giờ. Put on and taking it off and put it on another one, but he did, and I'm sure he had Joe Blackburn do it, who's really great. It's such an unusual thing too, because không, tớ con thầy Hạ nghĩ là còn sinh năm 9 mấy ấy, nghe đến 88 89 cứ tưởng là Might have been his first experience. Con you know what I mean? thầy Hạ trước kiểu trong đầu I mình mean, he's not thấy new em to trẻ, anything, nghĩ but, phải tầm 90 91. He did change cues. Việt Nam chúng ta thì An Nhiệt, Bùi Trường An, I would sinh bet năm he carried 96. his old shaft from his other parry to his new parry is probably what happened. And he had the new shafts for the new parry. You know what I mean? Đức Thiện quá triển vọng chứ ạ? Đức Thiện thì quá triển vọng luôn. Vừa rồi cái Lương Đức Thiện với sự tài trợ và ủng hộ của Perry đã sang thi đấu tại đất Mỹ. Phải nói là một giải đấu rất thành công, khi lần đầu tiên sang Mỹ thi đấu như vậy là quá thành công rồi ạ. Thầy Hạ tin chắc rằng 1-2 năm nữa với sự va chạm và ra ngoài thi đấu thường xuyên như này thì các cầu thủ của chúng ta nói chung, Đức Thiện nói riêng sẽ có những thành tích rực rỡ và nổi trội hơn nữa. Chuyện mà vào đến kiểu 1-8 tứ kết, Thầy Hạ nghĩ là không còn xa. Vô địch thì sẽ còn phải thêm một vài năm nữa, nhưng mà để vào đến kiểu những giải đấu lớn, khi vào đến 1-8 hay tứ kết nó không còn xa đâu. Em cứ yên tâm chờ đợi. Đặng Bắc Ninh 90. The tip was just kind of so he had to doctor it himself right there in the Rồi, chúng ta quay trở lại với trận đấu với Rex thi đấu thứ 7. Tỷ số trận đấu là 2-4. Zelensky sẽ là người phá bóng. Thể hiện hay chứ, thể hiện hay đấy. Dạo này ít thi đấu thôi. Rồi. Cú phá của kẻ So cũng như Zelensky đều là những cú phá tốt, chết bi rất ổn định. Còn cái việc mà không kiểm soát được hình bi ra con thuận lợi cho các bi tiếp theo ở trên cái thể loại phá này thì chuyện rất là bình thường thôi. Phá 9 bi xếp cao Black Box là một trong những thể thức phá gần như là khó nhất trong 9 bi rồi. Chỉ còn thêm cái xếp quân nữa vào thì coi như là khó nhất. Cảm ơn các thủ Hùng Mạnh đã gửi tặng cho kênh Đá Bóng 75 sao nhá.
Yeah, or even maybe to the middle of the table, which isn't that great either. Lô Văn Xuân lại không nhớ là sinh năm bao nhiêu. Chỉ biết là rất trẻ đấy. Unless that doesn't improve my situation on this shot. I think this is about all he had. Ôi, trông có vẻ như là hở hoác luôn rồi. Trying to avoid that scratch. Tập trung vào em ơi. You said. Đến được chung kết rồi thì thi đấu nó tỉ mỉ hơn một tí đi. He might be able to catch the edge of the 2 right here. It's only going to catch the right edge of the 5, I mean, coming off the 2. And that'll send him at the 3 while opening the 5-7. I think he catches just a snip of it, which is perfect. You can see that's what he's aiming for. Đây là So đang đo cái đường theo góc 90 độ để xem đánh con bi chủ đi dùng cái đầu cơ nào để tránh được con bi số 5 kia. Còn điều được 3. Đầu này phải cắm sâu đầu gậy tận. Thế này là va chạm 5 để điều 3. Không cần, như vậy là chỉ cần dưới tâm bi một tí thôi đã thoát được con bi số 5 rồi. Lực khít luôn. Vừa đủ cái độ chém mà có cả một góc hơi vách một tí để điều ra được con bi số 4. Well, the Bayard on the 7's pretty easy. Okay, and this plays, he can make the 3 here. Oh yeah, camera work. So he's wanting to get straight to draw back for the combination, it appears. Rồi, cái này nếu mà lấy góc này thì điều ra 5 nó sẽ không phải là một tình huống đơn giản. Cần phải điều ra mà chém mỏng dính con bi số 5 như thế này. He's looking there for an angle on the safety, I think, to bang the 5 around. Khả năng sẽ phải điều là chém mỏng con bi số 5, sau đấy là gót con bi số 7 đi về phía lỗ góc phía trái gần màn hình. Chứ còn nếu mà luồn qua băng ngắn ra băng dài thì kiểm soát lực cũng hơi khó. Ta cùng chờ đợi cách thức xử lý của Jason So nào. Thôi toi luôn từ con bi số 4 rồi. Cơ hội nhường lại cho Zelensky. Nhưng là một cơ hội mà không phải là dễ ăn, không phải là cơ hội thơm ngon gì. 4-5 vẫn là một vấn đề. Cảm ơn sự chia sẻ của quý vị nhá. Chúng ta có sự chia sẻ của quý vị nên tăng lên 300 mắt xem nữa rồi. Đấy là vẫn còn ít chia sẻ đấy. Nếu mà quý vị mỗi người chia sẻ 1-2 lần thôi thì lên 10.000 mắt xem trong một nốt nhạc. Cảm ơn sự ủng hộ của quý vị đối với sự phát sóng của nền tảng Lamont Spotlight nhá. Như vậy là Zelensky có tính toán điều về để chuẩn bị thực hiện một đường Carom đánh vào con 5, ăn con bi số 7. Chúng ta cùng chờ đợi pha xử lý đây nào. Good camera work there. Cái bàn này dễ lắc lỗ lắm nhá. Phải rất chi tiết. Give it time to throw. He didn't give it time to throw. It still fell. Pocket speed. Ok. Cho góc toàn cái nào. Chỉnh cam chậm quá. Rốt đi, trận đấu sẽ được rút ngắn xuống 3-4. Chung kết là nó phải như vậy. Zelensky vừa mới có một chức vô địch gần đây nhất là vô địch tại giải Lasko Tenbon Open. Zelensky nói riêng và các cầu thủ Ba Lan nói chung trong vòng khoảng 2 năm gần đây rất thành công. Năm ngoái Viktor Zelensky thì vô địch giải Las Vegas Open. Conrad rất chơi trần vô địch thế giới 10 bi. 2 năm gần đây thì Ba Lan phải nói là thi đấu rất thành công. Điều này nó không phải ngẫu nhiên đâu. Điều này nó sinh ra bởi vì sự đầu tư bài bản và dài hạn của Ba Lan. Tại Hạ đã từng xem, không có phát sóng thôi, từng xem những giải đấu thanh thiếu niên của Ba Lan. Một cái giải đấu thanh thiếu niên thôi nhưng họ tổ chức rất là chuyên nghiệp, bài bản, đẹp. Và giải đấu được diễn ra thường xuyên. Các cầu thủ trẻ của Ba Lan này thì đi thi đấu những cái giải thanh thiếu niên thế giới từ lúc còn 17, 18, 19 tuổi. Đó chính là cái lý do mà đến bây giờ họ bắt đầu gặt hái được trái ngọt, gặt hái được thành công. Cảm ơn cầu thủ Trung Nguyễn đã gửi tặng cho kênh Lamont 75 sao nhé. Now Shaw's a little different than me. He doesn't mind adding more speed coming off this in rail. I mean, I don't hit it light, but I like to stick to the medium. Ăn được. Nhưng mà con bi số 3 kia chắc là phải tính toán một cái đường để đánh combo 38 thôi chứ
Không thấy có đường riêng nào khác. Như vậy ý đồ của So là đè sang bên trái màn hình để đánh bi số 3 lỗ góc bên phải. Một pha kiểm soát đầu cơ rất tốt của Jason So. Hay thế nhỉ? Hình như 201 Việt Nam mình cũng có đấy. Em không nhớ là lần trước giải vô địch quốc gia vòng 1 năm ngoái có thấy ai nhắc đấy là 201 một cầu thủ trẻ nào đó. Nhưng mà lâu nay thấy lặn mất tăm mất tích rồi. Trẻ mà tài năng đến mấy, phải luyện tập và phải thường xuyên đi tham gia thi đấu cái giải đấu được tổ chức, giải chuyên nghiệp ABCD tổ chức suốt ngày ấy. Trẻ mà không đi thi đấu cứ loanh quanh ở mỗi tỉnh mình, khu vực của mình thì làm sao phát triển được. This is odd, huh? Side's a little odd here, I think. Ôi dồi ôi, ngọt thế nhở? Đánh hay quá anh Soi. You want to become a better pool player. Just try and figure out there's a lot more shots. Vâng, Sanjin Perivanovic là cơ thủ Bosnia and Herzegovina. Cầu thủ này cũng sinh năm 2001 ạ. Chuẩn xác rồi, ai mà hỏi nhỉ? Cầu thủ Thanh Tùng nhá. And he got right where he wanted to be. That's what he absolutely was attempting. 1-2 đè ra. Lực nào. Độ dày vừa phải. Chém bỏng người số 7. Sang C2 băng. Cho nó thoát tay. Dày thì đánh một băng. Well, he's forgotten about it, but it did play a little factor. I think he's a little bit upset. Bóng Việt Nam của ta các cầu thủ cũng nhiều cầu thủ tâm huyết lắm đấy ạ. Nhưng mà không hiểu sao cái tinh thần để gọi là bỏ ra những cái chi phí rất là bé để đi đánh giải, tham gia va chạm lại rất là nghi ngại. Giờ những cái giải cái lệ phí cao nhất cũng chỉ đóng có 1 triệu đồng thôi. Như giải Min sắp tới đây thì đánh cơ thủ nhá, D còn có 500.000. Nó không, nếu mà gọi là các cầu thủ mà đấy đi đánh kiểu đánh một cái game giao lưu với nhau hàng ngày, tiền ban thôi đã quá cái tiền giải rồi. Mà cứ đi đánh giải thì lại rất là lăn tăn cái chỗ lệ phí giải đấu, rồi không biết tại sao lại không có cơ hội, rồi ít cơ hội để vô địch hay vào sâu. Cái đấy đã nghĩ là nếu mà đã phấn đấu đi thi đấu, muốn phấn đấu lên trình độ thì không nên tính toán. Có giải là phải đánh ngay. Ở đây Chí Bình vừa có chia sẻ là không phải là liên quan đến lệ phí mà đi đánh giải sợ lộ hạng. Cũng là một lý do. Tỷ số là 5-3. Tỷ số TBA của So đang chính xác hơn. So đang có TBA là 0,951. Còn Zelensky là 0,844. Có vẻ như vào đến chung kết thì Zelensky đang cũng hơi có chút gì đó áp lực hơn. Đóng nhiều cho những người giỏi húp là chuyện bình thường nhé. Thể thao nó là như vậy, không riêng gì bộ môn nào. Những người đánh kém thì chúng ta muốn tiến lên thì chúng ta cần phải đóng lệ phí là chuyện bình thường. Những cái người bây giờ giỏi, ngày xưa người ta còn đóng lệ phí ầm người ta mới giỏi bây giờ, tự nhiên làm sao giỏi được, đúng không ạ? Bây giờ chú vị cứ thử nghĩ là chúng ta đánh một người bạn mình đi, ta bằng nhau, chúng ta cắm đầu cắm cổ luyện tập, mồ hôi sôi nước mắt rồi đi va chạm khắp nơi, đóng lệ phí bỏ tiền ra học để giỏi lên, xong về gặp ông đấy, ông ấy thấy mình ôi bây giờ mày giỏi quá, mày phải chấp tao đang từ đánh đồng cơ số chấp số 6, có được không? Rồi, con 1 ăn được rồi. Con bi số 2 này có còn đường riêng không nhỉ? Mấy lần theo cái góc camera nhìn bếch thì thấy không còn đường, nhưng thực tế trên bàn nó lại còn. Đây còn nguyên rồi. Vấn đề là con bi số 3 thôi. Góc này thì lại chưa được thuận lợi để điều ra đánh con bi số 3. Chúng ta cùng xem So xử lý như nào đây. Đây đánh combo 3-4 rồi. Fedorov ạ, Fedorov thì ở trong trận bán kết lúc 3 giờ sáng gặp Viktor Zelensky đây, bị Zelensky loại với tỷ số là 17. So đánh hay quá.
Well, that incredible touchy he always shows us, I think has a huge part to do with his ball pocketing and his straight shooting. You know, his timing hitting. Tình huống chỗ con bi số 2, 3, 4 trông lằng ngoằng thế mà so xử lý ngọt, rất ngọt. Opens up his room for error. Đầu gậy ở phần bụng bi. Đánh một pha đánh ra gậy nhanh, dứt tay, rút về. Lấy cái má giày con bi số 7. Cảm ơn cầu thủ Trương Nhi, Chi Nhương đã gửi tặng cho kênh Đá Bóng 75 sao nhá. Conservative position route that lends itself to consistency. This will be a 3-game lead now for Shaw. Yeah, and he breaks in the next. Very dangerous territory we're getting to. Bây giờ Shaw đang có một phần thi đấu rất thuận lợi ở trong cái trận chung kết của giải đấu vô địch thế giới 9B này. A 3-game lead against most players, it's a lead, but with Shaw the way he's playing, it's bordering on really getting out of hand here. There's our National Billiard Academy rack track. Shaw won the first. Xin chào các thủ họ tên. Zelensky thì gần đây nhất là vô địch giải 10B Lasco Open nằm trong khuôn khổ US Pro Series năm 2022. Còn năm 2021 thì Zelensky vô địch thế giới 10B. Vì là còn rất trẻ nhưng mà trên người cũng đã mang đầy thành tích. Chúng ta đến với rách thi đấu thứ 10. Tỷ số là 6-3. Úi dồi ôi, pha bóng kìa. Ôi chà, cú phá. Chết 3 bi của Jason Shaw. Phá khó này mà chết 3 bi. Bi số 2. Tận chân công trình. Xem có rút được đơn giản là rút thẳng về đánh bao lỗ góc ở bên phía trái không, hay là sẽ phải là một cú đánh tính toán kỹ, hơi ăn gian một tí má để mới đè sang bên phải bàn đánh bi số 3 vào lỗ góc bên phía trái gần màn hình. Hai con bi này có vẻ là nó rất dày, dày kiểu sượng sượng. Đánh thẳng về đánh 3 bên phải màn hình thì cũng sượng, mà đè sang bên phải màn hình cũng sượng nốt. Hay là sẽ một pha là dùng đánh cao đầu gậy để cho con bi chủ văng lên văng ngắn bên trên kia, sau đấy thì nó sẽ nảy ngược lại đi qua loanh quanh cái đoạn gần con bi số 5 và con bi số 8. Cách thứ ba là đè ngang sang một băng bên phải màn hình. Như vậy là được, đè được. Con bi vừa rồi là khó đấy ạ. Đồng ý rồi nhưng khó lắm. Cái bàn này, cái bàn Predator, xin lỗi, bàn Diamond dễ lắc lỗ. When you hear the ball hit the pocket that soundly from this distance, you ok, thủ Tuấn Cỏ nhá. Tặng sao đây để hét lên nào. Cảm ơn cầu thủ Ân Luy đã gửi tặng cho kênh Đá Bóng 75 sao. Rất trân trọng cảm ơn quý vị đã chia sẻ đường link của trận đấu. Chúng ta đã tăng lên đến hơn 400 người xem tới lúc quý vị chia sẻ rồi. Cái này thì Tài Hạ thì chắc chắn 100% vì cũng có biết sơ qua về Facebook. Chỉ cần 1.400 minh đệ chúng ta đây, mỗi người chia sẻ đấy khoảng 1 đến 2 lần thôi thì tí nữa là lên 10.000 mắt xem luôn. Facebook này nó sẽ phân bố cái trận đấu dựa theo sự chia sẻ của chúng ta là rất nhiều. Cảm ơn cầu thủ Khang Nguyễn đã gửi tặng kênh Đá Bóng 75 sao nhá. Cảm ơn cầu thủ Tuấn Cỏ đã gửi tặng cho kênh Đá Bóng 99 sao nhá. Nói là làm ngay. Rất uy tín. Yeah, just kind of wheeling shots after the break. Doesn't matter where that two ball ends up. Một chấm phá rất đẹp của Jason Shaw và nâng tỷ số trận đấu lên 7-3. Bàn cẳng quá nhở. Shaw đang phi bước rất mạnh mẽ ở trong cái trận chung kết này. Cảm ơn cầu thủ Trương Tiến Thành đã gửi tặng cho kênh Đá Bóng 200 sao nhá. Thì là trân trọng cảm ơn. Anh em yên tâm, Tài Hạ nghĩ là nó sẽ có giai đoạn nó đổi chiều.
Trận đấu ví dụ khoảng Ray 7 hoặc Ray 9 thì không nói, nhưng mà đến Ray 13 ấy, có thể nói như nó là một cái gì đó cũng tạm gọi là một cái Ray đấu tương đối dài rồi. Mà trong một cái game đấu tương đối dài như thế này, gọi là dài như thế này thì nó sẽ có khoảnh khắc, sẽ có thời điểm mà gọi là gió đổi chiều. Không ai băng băng được với đích một phát đến tận 13 đâu. Trận đấu này là chung kết là Ray 13 cầu thủ Văn Điển nhá. Xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kaka King, đơn vị có kinh nghiệm hơn 30 năm cung cấp bàn bia tại thị trường Việt Nam, đã tài trợ cho quá trình phát sóng những trận đấu hay nhất của thế giới và Việt Nam trên nền tảng Lão Mõ Sportsline. Trân trọng cảm ơn nhà tài trợ Lão Cổ Vật và nhà tài trợ Lão Sư, những đơn vị hoạt động trong mảng đồ cổ, đồ xưa cũng như là giải mão huyền bí và tâm linh. Đó là những nhà tài trợ thường xuyên giúp cho kênh Lão Võ phát triển từ đầu cho đến nay. Xin gửi lời cảm ơn đến cầu thủ Lã Hữu Hòa đã gửi tặng cho kênh Lão Võ 100 sao nhá. Bên nước ngoài có solo bán nước nhiều nhá. Và còn có rất nhiều những cái game Big Match nữa. Nói đến Big Match thì tại nhớ là đến ngày đâu nhỉ? Đây. Ngày 12 và ngày 13 tới đây, chúng ta sẽ có một cái game Big Match Ray 60 diễn ra giữa cậu mày bắn bóng người Nga Fedorov sẽ gặp Kopinji. Hai cầu thủ sẽ đánh trong 2 ngày, ngày đầu đến 30 và ngày thứ hai đến 60. Thể loại là 9B xếp cao, cũng phá black box giống như hệ thống giải đấu này. Với phần thưởng đó là 500 triệu đồng cho người chiến thắng. Trận này là trận đấu hay đấy. 12 và 13 tức là sẽ diễn ra vào ngày thứ 7 và chủ nhật tuần sau. Trận đấu này thì Tài Hạ vừa mới mua bản quyền vào lúc sáng sớm của ngày không, tối qua chứ, gọi là 0 giờ đêm hôm qua đã có mua bản quyền rồi. Trong buổi chiều ngày hôm nay hoặc ngày mai thì sẽ thông báo để quý vị có thể nắm được thông tin cũng như là bắt đầu mua tài khoản VIP. Cái trận đấu này thì nó cũng sắp diễn ra rồi. Sẽ có một khuyến mãi rất đặc biệt, đó là nếu ai mua sớm thì chỉ có 50.000 để xem thôi. Dành cho 199 người mua đầu tiên là 50.000. Còn sau đó sẽ là 100.000 để xem trận đấu này. Một cái giá cực kỳ ưu đãi mà hời cho quý vị để có thể xem trận đấu. Okolo với Raga chưa có chốt thông tin đâu ạ. Mới có thông tin một chiều của Okolo thôi. Chắc là Anton Raga còn chưa nhận lời. Xin chào thủ Tuấn Cỏ nhé. Hiện nay thì cái công cụ để mua vẫn chưa cấu hình xong. Chắc là chiều nay mới xong. Khi nào mà có công cụ để mua thì sẽ gửi lên thông báo cho quý vị. Chúng ta cái phần khuyến mại đấy thì chỉ sẽ mua qua website Lão Mõ và với công cụ thanh toán tự động qua Momo nhé. Qua Momo chứ không phải là chuyển khoản. Bấm vào cái nút trên đấy là sẽ mua, mà nó sẽ tự tạo cái tài khoản VIP để chúng ta xem luôn. 199 người đầu tiên mua thì sẽ được thưởng khuyến mại là 50.000 đồng. Còn sau đó thì là 100.000. Tổng ván đấu đang là 10 nên là hai cầu thủ đang nghỉ ngơi một tí. Overswung and I whiffed it, but then after that, about 6 or 7 of those, I hit it every time.
But I got thrown out from right field one time. That kind of told me something about my baseball career. Để xem kỹ thuật đã tạo xong cái gói cho trận đấu chưa nào. À đây, đội ngũ kỹ thuật vừa thông báo là đã tạo xong cái gói khuyến mại cho cái trận đấu Federer với lại PNG rồi. 199 người đầu tiên sẽ là 50.000 đồng. Quý quý vị có thể đăng nhập vào trong website lãmõ.vn, sau đó bấm vào cái nút mua VIP. Nó sẽ hiện ra cái tên gói Federer mới PNG đấy, đang trị giá 50.000 đồng cho 199 người đầu tiên nhé. Bắt đầu từ hôm nay luôn. Rồi chúng ta cùng quay trở lại trận đấu nào. Bình tĩnh lại em. Ok. Một cú phá có chết con bi số 1. Có nhìn thấy con bi số 2 nguyên, nhưng mà cái đường riêng để con bi số 2 đã bị con bi số 6 nó chặn ở lỗ góc bên phía trái gần màn hình. Giải pháp là như nào đây? Người rất cao, rất dài, thoải mái để đặt gậy. Zelensky đang tính toán phương án combo 26. Trông hình như còn nguyên đường hay sao nhỉ? Góc camera vách thì không rõ. À không, như vậy là không có đường, nhưng mà vẫn là một pha combo 26 tốt của Zelensky. Thuận lợi, có cái má dày điều ra 2. Bây giờ phải lấy một cái má gần như là thẳng con bi số 3 để đánh đứng bi hoặc là trích nhẹ. Lấy cái má dày tiếp ăn con bi số 4 vào lỗ góc bên phía phải xa màn hình kia. Đẩy lên một chút thôi để đánh con bi số 5 vào lỗ giữa bên trái là có bi số 7. Bi số 8 thì miệng lỗ rồi. Ôi thôi. Má này ra 4 vẻ hơi sượng đây. Má này thì chắc là phải điều đánh con bi số 4 lỗ. Zelensky đang tính toán điều đánh số 4 vào lỗ giữa bên phải màn hình rồi. Nó dày một tí để đánh con bi số 3, lấy cái má đánh con bi số 4 vào lỗ góc bên phải xa thì là đẹp nhất. Xin chào Hồ Gia Tư, cầu thủ Dương Quốc Hoàng thì đang trên đường quay trở về Việt Nam rồi. Và khả năng rất cao là Quốc Hoàng cũng như là Đức Thiện sẽ bay vào Sài Gòn để đánh cái giải trong Sài Gòn vào ngày 18, 19 và 20. Nice shot. Now what do you do here, Mark? You just come one rail past the 9 to take the longer shot on the 5 in the corner, or you go 3 rails? I prefer 3 rails, if I could, just because you got a much larger position zone. Yeah, it's kind of forcing it here. It looks like it is. Maybe. The others, but now you got to load it up. He does this a lot inside. Though. Just one, no, just on the other side of the natural side. Từ đây là nhìn thấy ngon lắm rồi. That's by far the best. Chung dứt điểm chết con bi số 5 nữa là gần như xong. Economy of travel, much more controllable. Yeah, and once you realize this little extra distance really doesn't bother you, or it shouldn't, it's so much easier with position options, especially when the pressure's on. Mấy trăm huynh đệ vừa rồi thoát ra ngoài trong lúc giờ nghỉ giải lao trận đấu đâu rồi? Hãy nghe đến lời gọi tâm linh của thầy Hạ, chúng ta cùng quay trở lại để theo dõi trận đấu nào. Còn 2 bi nữa thôi sẽ có được một chấm phá hoàn hảo dành cho Zelensky để rút ngắn tỷ số đấu xuống còn 4-7. Cái phần khuyến mại 50.000 này thì không có chuyển khoản. Sau khi đăng nhập xong chọn gói Federer mới gót xong thì nó sẽ hiện ra cái thông báo qua kênh Momo. Cầu thủ người đánh thanh toán qua Momo chứ. Cái phần khuyến mại này thì chỉ áp dụng cho việc thanh toán qua Momo thôi. Nó hiện ra cái mã mà QR code đấy. Sau đấy chúng ta bấm vào nó sẽ có scan cái mã QR code đấy để hiện ra thanh toán qua Momo. Bò đầu lơ. Cứ phá tốt như thế thì trận đấu lại căng ngay. Nhưng mà So cũng đang phá tốt. Chúng ta cùng chờ xem cú phá tiếp theo của Jason So sẽ là cú phá như nào đây. Sau một pha phá và ghi điểm rất hay của Zelensky, cầu thủ người Ba Lan.
Jason Shaw là cầu thủ người Scotland. Đúng rồi Văn Đảng, đây là trận chung kết rồi nhá. 9B xếp cao black box phá luân phiên Ray 13. Xin chào cầu thủ Đình Đoan. TBA nó là cái chỉ số mà nó là một cái tỷ số khi đó chúng ta chia ở phía trên là tổng các cái con bi đánh đúng ý đồ và ở dưới là tổng các con bi đánh của cầu thủ ở trong trận đấu. Thế nên là chỉ số này càng cao thì nghĩa là việc xử lý bi của cầu thủ càng chính xác. Càng đánh sai nhiều thì chỉ số này nó sẽ càng thấp. Một cú phá bi không được thành công của Jason Shaw ngay. Và hình bi thì nhìn rất là loằng ngoằng. 1-3 có vẻ như vẫn còn đường để đánh. Ông đánh như này. Được rồi. Đang băn khoăn cái vị trí con bi chủ sẽ nằm ở đâu để đánh được con bi số 1. Và Zelensky đã có một pha đẩy con bi chủ lên để vẫn nhìn thấy con bi số 1 chéo mỏng. Jason Shaw hình như là không có làm câu lạc bộ, nhưng mà Jason Shaw thì có bán gậy Perry ạ. Tại thấy có mấy lần Jason Shaw có livestream bán gậy Perry. Trong một số những cái giải đấu lớn thì Jason Shaw có thuê cái trong tiếng Anh nó gọi là từ boot, tức là cái gian trưng bày để có bán cả gậy và bàn Perry. Và cái tỷ số này là tỷ số do ban tổ chức họ hiển thị, nó lại nằm ở góc trên bên trái màn hình. Nó trùng với cái chữ trực tiếp của Facebook. Không sao, tỷ số chúng ta thi thoảng cập nhật được. Chúng ta có thể là cho ngang màn hình ra để nhìn thấy tỷ số. Liếc qua cái thôi, sau đấy chúng ta lại để dọc lại để cùng nhau comment. Ui, hay quá. Hình bi trông rất loằng ngoằng nhưng có vẻ như là sắp được xử lý xong bởi Zelensky rồi. Và này nếu mà đi chấm được thì sẽ là một cái pha xử lý hình bi đi chấm phải nói là chuyên môn rất cao của Zelensky. Đúng rồi, Shaw giờ thấy mọi người bảo là Shaw đang sống ở Mỹ rồi. Đánh như này khéo Shaw tê ngực. Hình bi trông cực kỳ rối rắm nhưng mà xử lý gần xong rồi. Hay. Còn con bi số 9 nữa. Con bi số 9 nữa. Chính xác, một pha xử lý đi chấm đầy tính chuyên môn của Zelensky. Cả hội trường đã vỗ tay. Hay thật, rút ngắn tỷ số trận đấu xuống còn 5-7. Zelensky không những là oánh chết Federgot mà oánh chết cả máy bắn bóng người Đức Joshua Filler. Trước đó thì loại công viên chung. Sinh năm 2001. Đương nhiên là một cầu thủ trẻ tài năng rồi. Zelensky đã từng vô địch giải thanh thiếu niên của thế giới. Và sau đó để được cái thành tích như thế này thì là có một quá trình của nó là đi va chạm thi đấu các cái giải thế giới liên tục. Cứ được va chạm nhiều. Dựa trên một cái nền tảng là có năng khiếu và sự luyện tập tốt thì cái việc mà vô địch nó sẽ không còn xa. You hate to take on a shot like that does have the potential to have reward, but could be fatal. Should you, right? You know, like if I just mess this up a hair. Well, that's kind of pulling in a small definition, I think. Zelensky có thành tích từ lúc còn rất trẻ. Vào cái năm dưới 16 tuổi thì đã đạt được chức vô địch thanh thiếu niên của châu Âu.
draw and side spin there. Well, there's a little 1, 2, 3, 4, 5, fuller 6, 7, 8, 9. because he hit it way thicker. Ngay sau cú phá So không it thành looked công like more của draw than, dây you sườn know, if so he thì cuts là it một more, cú it phá doesn't cũng appear không có like thành công it's của draw. Zelensky. You know, like he just caught that one a little Yeah. thick is all. So this is where this guy separates himself a lot. Federgot trận bán kết ở trên fanpage Lão Mõ của Thủ Bằng Cường nhá. Cả hai trận bán kết đều được phát sóng livestream ở trên fanpage Lão Mõ vào lúc 3 giờ sáng nay một trận, 5 giờ sáng một trận. Tất cả các trận đấu livestream hay của giải đấu này thì đều được phát sóng để ở trên fanpage Lão Mõ và Lão Mõ Tournament free luôn. Một pha xử lý chém bi số 1 không thành công của Jason Shaw và để phơi nguyên đường con bi số 1. 1 ra 2 này. 2 ra 3. Như vậy khó nhất ở đây sẽ là tình huống xử lý từ con bi số 1 ra con bi số 2. Sau đó là tình huống xử lý lấy cái má để đánh từ 5 ra 6. Đấy sẽ là những con bi khó nhất. Now he's got to deal with the 5 though. Yeah, the 2 does squeeze by the 8 in the corner. Mấy trăm hình đệ lúc nãy như lại quay lại rồi, chúng ta có 1.500 người xem. 1.500 anh em, những ai chưa chia sẻ thì giúp Tây Hạ chia sẻ 1-2 cái bấm chia sẻ đến các hội nhóm để chúng ta lên được 10.000 người xem nhá. Chúng ta mới có được khoảng tầm vài chục người chia sẻ thôi ạ. Facebook thì có cái luật toán là nó sẽ phân bố rất mạnh mẽ nếu như dựa trên sự chia sẻ của chính người xem. Thì là nhờ sự ủng hộ của quý vị để chúng ta lan tỏa trận đấu cực hay này đến thật nhiều người hâm mộ bia trên khắp cả nước nữa nha. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Bây giờ sẽ đánh con này để lấy con bi số 4, đẩy lên một chút, lấy cái má vách bên trái con bi số 5. Sau đó đánh con bi số 5 vào lỗ giữa thì sẽ thuận má ra con bi số 6. Đường điều gọi là tốt nhất sẽ là như vậy. Got to go forward off the side rail, maybe about a foot off, bounce off the side rail about a foot. Để thuận lợi đánh từ 6 ra 7 thì chúng ta lấy cái má và ngang ngang, nó nói chung là vách bên phải con bi số 6 so với lỗ góc thì sẽ là cái má thuận lợi để điều ra 7. Lấy cái má phải hơi vách bên ngoài con bi số 7 một chút để đánh con bi số 7 vào lỗ góc. Nó nảy ra một chút để thuận lợi xử lý con bi số 8. Hơi thẳng rồi, lấy con bi số 6 này hơi thẳng một tí đúng không nhỉ? Nó xuống một tí nữa thì dễ hơn đúng không? Có vẻ như thẳng tắp. Vâng, một pha lấy con bi số 6 thẳng tắp không có cái má vách để điều ra 7. Zelensky chọn ngay một cái đường đánh cắm rút, một băng có cài áp phê bên phải để nó cuộn sang phía bên trái, đẩy ra vị trí đánh con bi số 7 vào lỗ góc bên phía trái xa của màn hình. Còn đường này mới là đường đúng đấy, lúc nãy đường nữa tại Hạ thì Dung bị sai. Tất cả các đường mà điều đánh con bi vào cái lỗ góc xa mà đi qua lỗ giữa đều là cái đường mạo hiểm. Điều như Zelensky như này mới là đúng này. Hay quá nhờ. Ôi, hơi thiếu lực rồi. Or let's just say he just didn't swing it as much. No, he decelerated through that. Yeah, he was trying to guide the speed. Nét luôn. 6-7. 3 điểm liên tiếp đến từ Zelensky. Xin chào cầu thủ Lê Hưng. Đây là giải đấu thể loại 9 bi nằm trong khuôn khổ giải đấu The International 2022. Giải đấu này có hai thể loại là 9 bi và 10 bi. 9 bi đây là trận chung kết đang đánh Day to 13. Còn 10 bi thì đã kết thúc ngày hôm kia với chức vô địch nghiêng về Federgot và Á quân là Joshua Filler. Xin chào Hoàng Nguyễn. Điểm TPA nó là cái điểm mà sẽ tính theo tỷ số. Ở phía bên trên tử số nó chính là tổng số bi đánh thành công. Còn ở phía dưới sẽ là tổng số bi đánh của cơ thủ, tức là cả thành công và không thành công. Thế nên là cái con số này nó càng cao thì nghĩa là việc xử lý đánh của cơ thủ càng chính xác. Càng đánh trượt nhiều, đánh lỗi nhiều thì chỉ số đấy nó càng thấp. Zelensky did good running out. Here's a break
Xin chào các thủ bình tĩnh sống. Giải đấu này có tổng giải thưởng là 166.000 đô la. Giải nhất thì được 30.000 đô. Giải nhì thì được 18.000. Là ai mà đã vào đến cái trận đấu này rồi thì chắc chắn là có được 18.000 đô la. Nhất 30.000 đô tức là 750 triệu đồng. Hello tuyến fan nhá. Trận đấu này chúng ta đang phát sóng trực tiếp cùng giờ bên Mỹ nhá. Yeah, if you hit the 9 pretty full, it's not going to let the cue ball get over there for the 3 very easily. Cảm ơn sự chia sẻ của quý vị nhá. Đấy, đã có tăng thêm khoảng 30 người chia sẻ nữa sau khi thầy ạ có nhờ sự giúp đỡ vừa rồi của quý vị. Cảm ơn sự chia sẻ của quý vị rất nhiều. Cái gì đấy? Định có một pha Carom 9 à? Ý đồ chính của dây sừng so chính là đánh con bi số 2, sau đấy mượn má con bi số 9 để đẩy con bi chủ nó vượt mặt lên chỗ gần giữa bàn để nhìn thấy con bi số 3. Nhưng mà lực nó không đủ, đâm ra nó ra vị trí đang phải dùng gậy sút tê. Really interesting here because this is kind of setting up for Zelensky. Even if you pop this in, it's going to be hard to get out. Yeah, he's got a little angle, but if he does make it, I agree. He'll have some tough shot. Chúng ta xem so sẽ sút tê thế nào đây. Wow. Hay quá. Look how sweet he hit Pha it, sút though. tê rất tốt của dây sừng We so. talked about earlier, it's easy to overhit the jump when the pressure's on. It really is. Cách trận đấu của chúng ta phát sóng, quý vị có thể biết được là phát live hay là phát lại bằng cách là chúng ta nhìn vào tiêu đề. Nếu mà phát sóng trực tiếp thì có chữ live, còn phát lại thì thường sẽ không có chữ này, hoặc là có chữ relive. Nên là thi thoảng một số trường hợp anh em phát lại nhưng mà do quen gõ chữ live rồi nên có gõ vào đấy chữ live, nhưng mà cái đấy ít thôi. Còn đa phần mà chúng ta phát lại thì chúng ta sẽ không để chữ relive, không để chữ live mà ghi là relive hoặc là không có cái chữ đấy luôn. I guess he played at that speed because he wanted the cue ball to bend before luôn. Above the 7, but then that took the pace out of the mass, and so he couldn't get past the 8. Còn nằm nó nặng quá, nên là khó ra được vị trí như so mong muốn. Nào, có gót được thành công để làm một quả combo không? Trời ơi, trời, ôi, giật hết cả mình. Hay phát soi. Con 9 thì lắc lỗ bay ra, xong rồi con 6 tụt vào lỗ đã thoát tim rồi, xong nó lại còn con bi chủ lại còn bay lên phía góc kia, tí đã chết vào lỗ giữa. Tao hết cả tim. Má này lại hơi mỏng quá rồi. Tập trung nào. Một ván thi đấu nhiều cảm xúc đến từ dây sừng so dành cho chúng ta. Con này chúng ta mà không kinh nghiệm đánh kiểu đánh trơn đẩy cao đầu gậy là có cái hướng chết con bi chủ vào cái lỗ góc phía bên trái xa màn hình mọi người nhá. Nên là đánh là phải đánh thấp đầu gậy một tí. Còn đấy nhiều người chúng ta tai hại bị nhiều rồi mà. Khi mà chúng ta chưa tự tin thường lại hay không phải là đánh má mỏng mà chúng ta lại còn đánh cài một tí áp phây bên trái, cực kỳ dễ chết vào lỗ góc bên kia. Bên này họ đang đánh replay lại cái pha tình huống 6-9 này. Ui rồi, cuộn có 2 cái vấu liền. Ui giời. Ăn chục cục bài lấy năng lượng. Bây giờ bên đó đang là 10 giờ đêm rồi. Đây là replay lại pha sút tê con bi số 3. Yeah, he hit it so clean. He got the maximum movement out of the cue ball. A hair of a hop off the rail, but not much. No, it went in there nice and flat. That was perfect. Chúng ta cùng đến với rack thi đấu thứ 15. Zelensky là người phá bóng. Tỷ số đây đang là 8-6, tạm nghiêng về dây sừng so. We've been blessed to see some just spectacular racks, much like that last one, throughout the week. 1 ra hình rồi. Kid's gonna love this. 1 ra 2 có má. 2 ra 3 cũng không phải là quá khó. Tình huống khó nhất sẽ là tình huống đánh con bi số 3 để điều ăn con bi số 4.
Đấy, cái má làm sao mà đẩy được con bi, đánh con bi số 3 nó dày. Cái má nó hơi vách sang bên trái màn hình một chút, để sau khi đánh con bi số 3 xong con bi chủ nó sẽ lao lên và đập nhẹ vào cái băng dài bên phải một chút, hơi nảy ra đánh bi số 4 vào lỗ góc. Đánh được bi số 4 vào cái lỗ góc mà đứng bi tại đó là ăn được con bi số 6 lỗ giữa. Is he going to come one rail out of this? Yeah. This is one of those types of shots I was talking about earlier. When you can hit that shot comfortably, man, it's huge. I know it looks like not much, but that's a little bit of an uncomfortable shot. Góc độ này nó không nhìn thẳng này, không biết là má chuẩn chưa. Có vẻ như là ok rồi đấy. I think the four does go, no problem. Không, như vậy là chưa ok. Bạn đang nhắc trọng tài là anh bắt giúp em tình huống này nhạy cảm này nhá. Long bi nữa. No, he just wants him to watch the hit. Normally you would draw this ball. That way nothing bad happens going forward, catching a little piece of the 7, end up behind the 9 or something like that. Take no chances with draw. Oh, he did go with high. See where he's coming across that 9 right there? If he catches that 9, it can carry with you sometimes. Cái bác già già đeo cái tai nghe kia thấy giải nào cũng xem, mà toàn ngồi cái vị trí đấy luôn. Giải nào cũng ngồi đấy. Bác này trông giống Johan Racing, cựu huấn luyện viên của đội Mỹ và châu Âu đấy nhỉ. Are you feeling a little 12-12 at this juncture right now? Yeah. Yeah, we're heading that direction. Cái đẳng cấp của các cầu thủ nó khác nhau ở chính là cái chỗ mà xử lý, giải toán những hình bi khó đấy. Chứ còn ra hình thì đến cái tầm đẳng cấp chuyên nghiệp, đã ra hình thì đi bàn nó cứ gọi là ngoáy ngoáy luôn. Khác biệt hơn nhau ở chỗ chính là những cái tư duy để giải toán những cái con bi hình bi khó, giống như Zelensky vừa làm trong cái ván vừa rồi. Quá hay, và đã thành công rút ngắn tỷ số trận đấu xuống 7-8. Một điểm số hoàn toàn xứng đáng cho Zelensky. Đánh này là quá căng luôn đấy chứ. So dẫn với 8-7 này là trận đấu gần như là cân bằng. Và sự bám đuổi sát sao sát nút của Zelensky rõ ràng là đang tạo lên áp lực đến dây thừng so. 1-2-3, 4-5-6-7-8. Ôi, như vậy là không có đường riêng nhìn thấy con bi số 1 rồi. Mà con này cũng khó an toàn luôn. Khả năng sẽ đánh một pha sút tê luôn. Hoặc nếu sút tê không thuận lợi thì sẽ đẩy con bi chủ ra vị trí mà bắt buộc đưa trận đấu vào thế phải sút tê. Đây là đẩy sát về băng ngắn dưới kia để vào thế đánh cờ. Ok. Cảm ơn cầu thủ Trịnh Hoài Linh đã gửi tặng cho kênh Đá Bóng 75 sao, đồng thời đưa ra nhận định và cổ vũ so vô địch. 1.700 huynh đệ chúng ta bấm vào ngôi sao màu vàng cạnh phần bình luận giúp tại hạ nhá. Nếu như có ngôi sao miễn phí thì tặng hết giúp cho kênh Lão Mõ. Hoặc nếu mà ai có mua sao để tặng cũng xin trân trọng cảm ơn. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Eagle Eye saying he's playing the 3 rails in the side.
Cảm ơn phần đằng sau của quý vị nhá. Cầu thủ Thông Ngô, cầu thủ Trung Kiên, cầu thủ Nam Sơn, cầu thủ Spa Bốp, cầu thủ Trường Sơn. Ta đã có đầy được tính năng là chiên. Cảm ơn quý quý vị tặng sao bằng cách hiển thị cái tên của quý quý vị ở trên phía trên bên phải màn hình. Chúng ta tặng sao mà chúng ta gõ comment vào nó hiện cả tên comment lên đấy thì phải. Cảm ơn quý vị đã ủng hộ tặng sao nhá. Cầu thủ Nam Sơn, cảm ơn cầu thủ Hoàng Kha. More of the safety, right? Yeah, and his back was against the wall. He wanted to give himself some kind of a chance to get another play in this rack. Sút tê luôn chăng? Những cái tình huống con bi này Tè lại nhớ đến tình huống của Lương Đức Thiện trong trận đấu với Zep Luna. Con bi chủ con bi số 1 nó nằm vị trí còn khó hơn nữa cơ. Con bi số 1 nó gần, còn một con bi chặn ở giữa dễ hơn. Đức Thiện có một pha sút tê điểm rơi chính xác ăn con bi số 1 vào lỗ giữa. Và điều ra vị trí đánh con bi số 3 tiếp theo. Rất hay. Trong giải đấu này thì Mickey Monen cũng có một pha sút tê điểm rơi ăn bên số 1 vào lỗ góc. Cũng gần khó như con của Đức Thiện. Con của Thiện thì khó hơn. Phải đánh vào lỗ giữa và con bi số 1 nó gần con bi đích hơn. Gần con bi chặn ở giữa hơn. Còn của Mickey Monen thì ăn vào lỗ góc. Và con bi số 1 thì nó khoảng cách nó xa với con bi chặn ở giữa hơn tí. Nhưng đều là hai pha sút tê hay. Ôi! Ôi thôi! Well, this will be a pretty shot anyway. Just to watch. Might take a chance that we'll see. I guess he's just going to play the safety, or is he going to? Ok, cầu thủ Phan Vũ nhá. Đấy, Fedorgot, chúng ta đang rất nhiều người đặt câu hỏi là ai sẽ cản được cỗ máy bắn bóng người Nga. Fedorgot đây đúng không ạ? Và người đã ngăn cản Fedorgot chính là Zelensky. Đang điều chỉnh để tính cái má cũng như là cái đầu gậy để có thể gỡ tình huống cò 29 đến từ dây sườn so. Well, it's going to have to go just past. Oh, he went that way. Yeah. Thiếu rồi. Took a big chance, I'll tell you. I don't mind it. Yeah. But did take a chance. Soft kick here just to lay on top of the two on the top side. If you get the second rail, you can get out by the 9. No, he didn't. Yeah. Ooh. Well, he hit it. Có vẻ như là nó vừa khít cái chỗ để không lọt được một viên bi thì phải. I don't think it goes though. À, chém được rồi. Yeah. Nhìn góc này là thấy có vẻ chém bỏng con bi số 2 được. Yeah, from that view, yeah. Just gotta get the cue. You go into the 9. Ngon luôn. Cảm ơn cầu thủ Tuấn Cỏ đã gửi tặng ủng hộ kênh bóng 4 sao nhá. 37 máy đỉnh. Cầu thủ Tuấn Cỏ có thi đấu Big Out. Cuối tháng ra đánh cái giải Min cái nhỉ. Trong Nghệ An này có Xuân ra này, Hoàng ra này, Phan Kiên ra này, nhiều lắm. Cảm ơn cầu thủ Sinh Thủy đã gửi tặng kênh bóng sao. Cảm ơn cầu thủ Trương Tiến Thành đã gửi tặng kênh bóng 100 sao nhá. Which I'm not faulting, and it could have worked out perfect, but you don't get any extra bonus weight of the cue ball helping you. Right. Been toying around with that stuff when it comes to following the ball on just regular shots. Ui ơi ơi, đang không dám nói gì, sợ trượt. Ý rằng trượt thật. 6.000 bidden, 6212, 6530 là 150 triệu. À, còn chưa bằng gậy của Tuấn Con. Nhưng mà 150 là cũng dòng gậy nằm trong top cao cấp của Perry rồi. Yeah, well, he didn't want to leave the jump, that's for sure. He didn't want to go 8-8. Hello, Xuân Bilat nhận đệ nhá. Vào đến Sài Gòn chưa? Zelensky really, he might. We've seen an error early. Anh em yêu quý tặng sao? Sáng giờ đang Huynh mặt đang cười rất tươi. Ui. Yeah, he was just trying to give it a chance at something positive, and he's left a kiss shot on the. Nào cho xin cái camera toàn hoặc góc khác để xem có một đường đánh Carom ăn chín không nào? Góc này thì nhìn làm sao được, camera bé ơi. Góc kia. Rồi, cái giải đấu này họ dùng một cái cần cẩu điều khiển camera, nên là không có cam trần. À, có cam trần đấy nhỉ? Góc này chuyển cam trần đẹp hơn, cẩu làm gì?
Nhìn có vẻ như là không có cái đường để đánh Karaman 9 đâu. Yeah, this is all right in that. You could make any decision here and not be wrong. What about cutting the 6 on the 9? Good. Huh? I mean, Ok đệ nhá. Problem Hẹn is giải you- biên nhá, ra sớm tí nhá. you get safe with it. Làm chầu cà phê. I mean, well, I wouldn't go two way here. I'd either try and put him behind Như the vậy 9, không cả. going À, through the 6, rồi or đấy, góc like này stand nhìn there dễ bao nhiêu and này. Được. go for the shot. Không, như vậy là So. This shot. Cái gì? Very heady. Không phải là thủ đi mà một pha cân luôn con bi số 6 của So. Quá xuất That sắc. had some defensive ramifications because if it misses the pocket, then the object ball's out along the short rail. A huge shot here. Just got to smooth it. Man, Put it down. wow, what a great shot. Man, we talked about so many things. I didn't really even consider the cross corner bank on Đúng the là mắt 6. đại bàng. Bánh cân con bi Otherwise, khiếp gonna thật. hold that 2-game lead, heading in late in the match. 9-7 cho Jason So. That's Major League Pool right there. He got out from nowhere. Loving this. 9-7's our score. Both players over 900. Xin cảm ơn sự tài trợ của hãng ban KK King đã tài trợ cho quá trình phát sóng trận chung kết của chúng ta. This bank, Jeremy. Not much there. Yeah, well, Ta cũng any sẽ of phải these highlight cross nào. corners coming from this angle, they don't want to hang, Mark. You know what I mean? They're going to either fall or you miss the pocket itself. It just doesn't want to hang. And I'm sure he was aiming a hair high if he did miss it to the high side. Well, the last 2 matches, he has made some incredible shots. Yeah. I think it was the first year. Well, he's only got one U.S. Open, but I can't remember if he won the International first or the U.S. I guess it had to be the U.S. Open here. One of those years, they put a highlight reel of the shots he made during his run to his title, and there were like 30 of them. Cảm ơn sự chia sẻ của quý vị nhá. Yeah, that was massive there to regain his 2-game lead rather than be tied. Ta đến với rách thi đấu thứ 17, tỷ số là 7-9. Viktor Zelensky phá bóng. Yeah, too thick again. He may have lost the cue ball again. Oof. He's going to surrender the cue ball maybe here in a moment, though, with this jam up safety he's about to put on. Bi số 1 không còn đường chém rồi, nó bị vừa dính một tí con bi 6 rồi. Đứng bi chủ sau 6, chính xác. Really good. Another thing that's so impressive about that last shot from Jason on the 6 is he's made a couple mistakes here in the last few racks. You Pha know, thủ some bi people quá have khó done của it a Jason long So. time. And to be able to pull the trigger on that shows a lot of heart. Yeah. Vẫn còn một lần gọi bù giờ nhá. Where's he go, Tính Mark? kỹ vào em. 3 rails underneath. 3 rails Yeah, underneath, right? Yeah, you can do that. I don't know if we can grab the overhead real quick, but if we do, he's going to warp it down here with velocity. Rồi, Pretty good. cao thủ nào vẽ hình chuẩn thế nhở? Đi đúng chưa cái đường thẳng ấy luôn, đi đúng chưa đường vẽ luôn. Ý xì xịt, Well, I think không this được tí kid has nào. made some fans here in Norfolk, Mark. Cao thủ. I think that's a little more than just that shot itself. Yeah. Yeah, they really appreciate him. Là một pha It's a pocketable ball. This looks awfully thin in the center. 3 bằng quá tốt của Zelensky. Corner's really an option. Might shoot straight through this. I don't know what he's doing. He's cutting it. Va chạm lung tung, có ăn được cả 2 bi luôn. Và con bi số 2 này nó còn đường chém vào cái lỗ góc bên phía phải xa màn hình nhưng mà sẽ khó điều ra 3. Balls a little bit. And this has gotten a little odd. Không điều được chắc là thủ rồi. This is that same shot I was talking about Hoặc là before. chém mỏng con Like bi a số dodge 2 sau đấy shot. sẽ You mượn shoot con bi số straight 5 để through điều on con bi this chủ. high left, go to the end Đấy. rail and spin behind the 6. He played Rồi, it thủ just ngay. a real good touch to round the ball out, and that was a better shot. Ui rồi, lại là một con bi khó nữa.
Because he would Con never này worry chắc là about A1 the băng two. thôi. You know, my shot that I was talking about, the two is still going to roam a little on this end of the table. And it's so easy to lose your cue ball doing that. It's not natural. Nhìn cái người giỏi thấy nó đẹp trai đấy. Ai giỏi nhìn thấy đẹp trai, toát ra một cái vầng hào quang nào đó, một cái khí thế nào đó, nhìn rất đẹp trai. The speed and the angles. Ui, hỏng rồi. Lần này thì không được gọi thêm giờ, đâm ra dưới áp lực của thời gian. Phần tính toán của Zelensky đã chưa được chính xác. All right, Shaw, open layout here. 5 and 6, maybe the only sticking point. And again, you just don't want to get too straight unless you're real close to Vâng, it. cảm ơn cái thủ Bảo Bình đã khen ngợi. Hair of an angle to kind of work the cue ball to the top rail probably. And because the five's going to come out off the rail a little bit. Dạo này có tí tuổi vào, ngày đầu óc có vẻ kém, hay quên lắm. Bình luận với bình luận trận đấu lúc 1 giờ mà đến 3 giờ khi nhắc lại đã thấy quên tình huống trận đấu lúc 1 giờ. Không hiểu là do thức đêm hay là do có tuổi nữa. Hay có thể là do mình vừa khen đâm ra là con sau trượt luôn. Hạn chế khen vậy. Ok rồi. Nhưng con này so lại bị ngược tay. Hai tay như một. Nào. Xin chào thủ Tiến Trung. Trận này chúng ta đang phát sóng cùng giờ với trận đấu của bên Mỹ nhé. Các trận chung kết thì thường là chúng ta phát sóng cùng giờ với giờ quốc tế cả. Ít khi chúng ta phát lại. Kể cả là 5 giờ sáng hay 3 giờ sáng đều phát trực tiếp hết. Hay do hậu Covid. Được rồi, ok rồi. It's amazing in sports how that is. Yeah. Might use the rail, might not. We'll see. Con này hôm trước Thầy Ạ Không Biết Điều vừa mới hỏi Xuân Nghệ An cách điều này. Để đầu gậy như nào để ra 9. Đợt trước là không biết điều từ con 8 ra 9 như nào. What a good series of shots here. 17. Như vậy là so một lần nữa vươn lên dẫn điểm với khoảng cách khác biệt là khá sâu. Đó là 3 điểm. Ở trong trận chung kết này, trận đấu chúng ta đánh Ray to 13. So sẽ còn cần 3 điểm nữa để chiến thắng. Còn Zelensky sẽ còn cần 6 điểm nữa. Ok Huỳnh Tiến Trung nhá. 7 giờ tối nay. 7 giờ hay 8 giờ nhỉ? Chung kết của Champion of Champions. Ronnie Sullivan gặp Tút Trăm.
thương hiệu bán bia tốt nhất Việt Nam. Vâng. Vẫn là dây sườn so nhưng mà hôm nay nó lạ lắm. Champion được champion thì sẽ đánh không biết là đánh tổng là bao nhiêu trận mấy nữa, tại cũng không có nhớ thông tin, nhưng mà sẽ phải đánh 2 session, hình như là đánh đến 13 hay sao ấy, tổng 13 hay sao ấy. Một session là lúc 7 giờ, một session là lúc 2 giờ đêm. Bán kết TBA của So lên 100 á, gì mà kinh khủng vậy. Thế là không trượt con nào, đánh không sai con nào luôn. Chưa nhìn thấy TBA là 100 bao giờ. We are back. Jason Shaw will be leading and breaking. Ta đến với rách thi đấu thứ 18, tỷ số là 17. Jason Shaw phá bóng. Xin chào cơ thủ Hoàng Đức. Jason Shaw là cơ thủ người Scotland. Còn Wiktor Zelensky là cơ thủ người Ba Lan. Wiktor Zelensky sinh năm 2001. Ở đây chung kết tổng là 19 trận đây. Cảm ơn cơ thủ Tiến Trung nha. Cơ thủ Tiến Trung học đại học Bách Khoa này, đồng môn luôn. Xin chào cơ thủ Phục Hùng. Trận chung kết của chúng ta sẽ đánh chạm 13 nhé. Just gets through that cue ball, and it's not a ton, but it's just so pure. I think it kind of opens up the pocket on the one. Ui giời, trượt. Ta định nói là giải quyết xong con 1 này mà ra được vị trí con bi số 2 thuận lợi thì khả năng cao là dọn được bàn. Xoẩy luôn. Và còn một tí đường cho Zelensky. Cái đường này muốn ăn là phải hơi ăn gian một tí, nhưng mà phải cực kỳ chú ý ở cái bàn này là ăn gian lỗ nó rất dễ bị lắc nha. Có phát trận của Ronnie Sullivan chung kết vào tối nay, cơ thủ Ngọc Thanh nhá. Tí nữa Tây Hạ sẽ thông báo cho đội ngũ biên tập viên lên hình ảnh cũng như là thông tin chia sẻ để quý vị nắm được tối nay còn xem. Can he cut the one enough to get it by the 3 and not scratch Mark? Just play the safety, getting the one by the 3 to the end rail, and just kind of take that. Oh yeah, okay. Yeah. I think that's probably the best bet. Yeah. Thủ bi ngay, chính xác rồi. Ăn gian lỗ ở cái bàn Diamond này dễ bị lắc lỗ lắm. 400 huynh đệ đi đâu rồi? Vừa mới nghỉ giải lao tí đã chạy ra ngoài mà chưa vào xem. Hãy nghe đến tiếng gọi tâm linh của Thầy Hạ để quay trở lại, chúng ta tiếp tục theo dõi trận chung kết nào. Tí chết đi chủ. Đây là bàn Diamond, bàn khác là chết rồi. It's heartbreaking for Zelensky because every time he's come to the table, it's been some kind of thing where he's just gasping. Vị trí quá khó chịu. Look at this shot. Xin chào cầu thủ Nguyễn Thắng nhá. Xin chào cầu thủ Quý Dương. Mosconi Cup sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 12 đến ngày xin lỗi, ngày 30 tháng 11 cho đến ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 12. Xin chào huynh Bin Vũ, đệ là học Bách Khoa K46 ạ.
Xin chào Tùng Bin nhá. Rồi chúng ta quay lại trận đấu nào. Sau một pha có phần may mắn của So. Zelensky có một cú A không chạm 1. Có chạm 1 nhưng không đủ băng. So được quyền đặt bi. Không, cái lỗ này lỗ nó không bé đâu. Lỗ nó cũng to đấy, nhưng mà vấn đề là cái mom lỗ của bàn Diamond nó khoét sâu. Nên là rất dễ lắc lỗ. That's more the smooth stroke we expect from Jason. He hit real straight here. No, he's got some angle. Okay. Oh yeah. Yeah, he's got some angle. The thing he has to decide. Không nói là khoét sâu chưa chính xác đâu, nó do cấu tạo của cái lỗ này, thứ nhất là nó vát ở phía hai bên và cái rìa của cái mép bàn nó sâu vào trong thì nó dễ lắc. 4,25 inch. Mark, gonna be 4-game lead. Cũng là mình cái lỗ bé à? Sao tưởng cái bà giải này lỗ to cơ mà nhỉ? 4,15. It's got to go a little bit. He's going to be over the 9. Yeah, he wanted more out of that. And he's got to get it back. Lỗi không đủ băng ở trong bộ môn 9 bi và 10 bi pool thì là có quy định là sau khi con bi chủ mà chạm vào con bi đích thì một trong hai con bi phải chạm băng một lần nữa thì mới là một cú đánh hợp lệ. Còn nếu không chạm băng thì là một cú đánh chạm không hợp lệ và đối thủ được quyền đặt bi. 11-7 rồi. So đang tiến dần đến chức vô địch của giải đấu 9B International Open. 11-7 is our score. Cách biệt 4 ván mà So còn 2 ván nữa. Lại là thể loại phá luân phiên. Nếu như So vẫn có cú phá tốt thì khó. Bây giờ So phá không tốt và Zelensky phá tốt thì Zelensky mới có được cơ hội. Vâng, thầy Hạ vừa mới giải thích xong cái lỗi chạm không băng cho cơ thủ Man Khắc Dương nhé. Nếu mà cần giải thích lại thì cứ comment để Thầy Hạ giải thích lại nha. Ôi, để đánh 4 inch 10 cm thì khó quá trời nhỉ. 10 cm cái lỗ nghe là thấy rợn mình rồi. Cảm ơn đệ Lý Hồng Lĩnh đã gửi tặng cho kênh Năm Bóng 75 sao nhá. Lý Hồng Lĩnh hình như chưa thấy đăng ký giải Min ở Hà Nội sao nhở? Mấy hôm trước có anh em có hỏi học ở trong Hà Tĩnh thì học ai? Đấy. Có Lý Hồng Lĩnh đây. Ai mà có hôm nọ có hỏi thì mà đang xem livestream thì vào inbox luôn nha. Ván thi đấu thứ 19. Xem cú phá của Zelensky dưới áp lực bị dẫn điểm nào. Rồi. Ok. Mùng 2 tháng 9. Quốc khánh Việt Nam luôn. Cái con bi nó chạm trước khi chạm với đích thì không tính nhá. Luật của 9-10 bi là sau khi con bi chủ nó chạm vào con với đích xong thì một trong hai con bi phải chạm vào băng một lần nữa. Năm nay thì các giải thế giới Việt Nam chúng ta là tham gia giải này là giải cuối cùng rồi. Thế giới cũng chỉ còn mỗi cái giải Mosconi Cup thôi mà. Còn giải tiếp theo của thế giới là sang đến tháng 1 cơ, giải Derby City. Các cầu thủ Việt Nam của chúng ta thì đã trên đường quay trở lại. Chắc là tối nay về đến Việt Nam rồi. Lực rồi, ok. 8-11. Một cú phá tốt và hình mi ra có phần may mắn cho Zelensky để thực hiện được một pha cộng combo 29 thành công, rút ngắn tỷ số trận đấu xuống còn 8-11. Sau khi chạm nhau phải có bi chạm băng chứ không phải là một trong hai con. Chính xác, cầu thủ Đình Phong nói chuẩn đấy ạ. Sau khi hai con đấy chạm nhau xong nó va chạm thế nào mà có thêm một con bi nữa trên bàn chạm băng thì là hợp lệ. Như thế mới là chuẩn. Cảm ơn cầu thủ Đình Phong nha. Very still through the delivery. You can see his head there. Tremendous hit. Yeah, awesome. Hard to say shot of the match maybe because there's been so many, but it might be.
It was a good one. I'll tell you that. It sure was. And it hit center cut. Never even touched the side rail with the 9. Và bây giờ And that's some guts there, chúng ta Mark. sẽ đến với Jason Shaw. 11-9. Đây sẽ là ván thi đấu thứ 21 của trận chung kết. Xin lỗi, 11-8 thì là ván thứ 19. Ui dồi. Ui dồi. Ôi trời ơi. Một cú phá như đạn pháo ra hình đẹp như trong tranh vẽ của Jason Shaw. Chết 3 bi. Đi số 3 đường riêng. Đi số 5 rộng thanh thang cái mạng. Phá tiệm này thì... Ở Hải Phòng thì cơ thủ Táo Su thử liên hệ với cơ thủ Nguyễn Thành Công sao? Một trong những cơ thủ đẹp trai trong top của Việt Nam. Nhưng mà không biết là Thành Công có dạy hay không thì Đại cũng không có rõ. Sợ là gia đình bận việc kinh doanh thì không có dạy. Nhưng mà cứ liên hệ để xem Thành Công biết ai thì có thể là giới thiệu giúp cho cơ thủ Táo Su nhá. Phá hay thế nhở? Này. Con bi số 7 đang nằm ở vị trí sát băng loanh quanh cạnh lỗ giữa. Chúng ta cùng xem So sẽ xử lý con bi số 7 như thế nào đây. Lực để ra khoảng cái chấm 3 bên băng dài bên trái. Đẹp lắm rồi. That's where you put ball in hand. Ngon rồi. That was a long travel to get there. Đây, nhìn trên góc này mới thấy cái lỗ nó là lỗ nhỏ này. Well, when you roll that ball around, your touch is pretty darn good. À vâng, Công Thành ạ, đã hay đọc theo cái hiển thị của Facebook. Công Thành mới đúng. À đây, Quang Linh có cập nhật này, tháng 11 Công Thành cũng có mở câu lạc bộ và có dạy học. Tốt rồi. Cầu thủ Táo Su liên hệ với đệ Công Thành nha. 12-8, như vậy là Jason Shaw đã đến với một cái điểm rất quan trọng của trận chung kết, đó là điểm hưu. Chỉ còn một điểm nữa thôi, Jason Shaw sẽ bước lên ngôi vị số 1 chức vô địch của giải 9B International Open 2022. Giải đấu mà quy tụ hầu như đầy đủ tất cả các hảo thủ của thế giới. Cánh cửa vô địch mở rất rộng cho Jason Shaw rồi. Còn với Zelensky nó chỉ còn là một tia sáng le lói ở góc cửa nữa mà thôi. Hello chủ nhiệm nhá. Chiều nay mấy giờ nhỉ? Trưa nay luôn đi. Bàn Diamond đẹp, ghế Diamond đẹp. Tại thì hôm trước có thông tin Facebook của cơ thủ không tên. Sắp tới đây sẽ có đầu tư một cái gọi là cái từ gì cho nó xứng đáng với cái đấy nhỉ? Nó gọi là một chưa nghĩ ra từ gì, thì nó là một không gian rất rộng, 1.500-2.000 mét vuông, cực kỳ đẹp với toàn bàn Diamond, rồi các showroom của gậy, lơ, bao tay, một không gian đẳng cấp với VR cho Việt Nam chúng ta tại Hà Nội, trung tâm Hà Nội. Chúng ta cùng chờ đợi nhé. Cảm ơn cầu thủ Táo Su đã gửi tặng 75 sao. Cảm ơn cầu thủ Tuấn Cỏ đã gửi tặng sao cho kênh Lão Mõ. 87 Minh Khai, mãi đỉnh. Ủa, 87 Minh Khai nghe quen quen đấy nhở? Có phải là Punco không? Punco 2, Punco 3 đúng không nhỉ? Còn thở là còn gỡ, đúng rồi. Đã còn thở là còn phải chiến đấu hết mình. Hưu thì hưu nhưng sợ cái gì. Kể có thua phải thua trên một cái tinh thần chiến đấu là hết mình. Thua mà làm cho đối thủ lần sau gặp lại sợ hãi khi gặp mình. Cảm ơn cầu thủ Xuân Quý đã gửi tặng cái lỗ 75 sao nhá. 87 Minh Khai này, đang nghĩ đến Minh Khai ở Hà Nội. Ok, Xuân Viết Thiền Đệ nhá. Đấy là vì ít. Cái gì đây? Ván lên 8 là 29 và đây nó lại là 29 rồi đây. Cảm ơn cầu thủ Shin Anmon, cảm ơn cầu thủ Kim Đông đã gửi tặng cho kênh Nam Võ Sao nhá.
Vâng, Xuân comment cái thì Hạ nhớ ra ngay rồi ạ. Không trách thì thấy cái địa chỉ nó quen quen. Căn bản là chưa được vào đấy uống rượu lần nào, đâm ra là ấn tượng khi mà nhớ đến nó đang còn hơi mờ nhạt nhá, Xuân đệ nhá. Cái gì? Không cộng à? Combo đi em, mùi giời ôi. Ngon như nãy rồi, không dọn bàn được đâu, hình nó đang hơi loằng ngoằng. I bet you he doesn't hit this one as easy as he hit the last. And looking at it more and the camera view is awesome. You got to figure. Đối thủ đang hưu rồi nên là cộng nó cũng hơi tê. Nào, rồi, ok, 9-12. Hai ván combo 29 liên tiếp của Zelensky. Yeah, and I can't blame him there. I mean, that first shot was fairly tricky. Và ván này Zelensky sẽ là người phá bóng. Nếu như Zelensky phá đi chấm, tỷ số sẽ là 10-12. Ván sau so lêu hêu cái nữa là 11-12, lại càng đét. Sau đó Zelensky lại phá tốt 12 đều là hưu hưu. Mọi chuyện đều có thể xảy ra. Tất nhiên là rất khó nha chư vị nhá. Đối thủ lên hưu rồi mà còn cách biệt 3 ván thì khó lắm. Nhưng mà mọi chuyện nó đều sẽ có thể xảy ra. Chúng ta sẽ chờ đợi thôi. Ok, Xuân đệ nhá. Well, it's been a real pleasure working with you all week. And John Schmidt as well. Got Jay Helford in here, and I think you had Nick Varner and maybe another Jerry friend. Bryce. Yeah, Jerry Bryce. Yeah, Mark Kendall got in once. Oh, yeah, Kendall. Rockstar, he's in Florida tonight performing. Tách thi đấu thứ 22. Tour just about every weekend. Có áp lực nào không? Cú phá của Jigsaw. Vẫn là một cú phá như búa bổ. Ra hình luôn này. Đi số 2 chém được. Con này là vừa xa chém má mỏng. Như vậy là quan trọng nhất là phần xử lý chém con bi số 2 xong để kiểm soát con bi chủ thế nào để đánh được con bi số 3. It's a pretty big ball, the 3 to get behind. And you're slowly moving into that position, which is always comfortable. That's, looks like À, một chưa chết này. Ôi, quên mất con bi số 1. Lúc nãy nhìn liếc qua tưởng nó con số 9. Xin chào Văn Khoa nhá. Lê Tấn So sinh năm 1990. Tuổi con ngựa. Cảm ơn các thủ sinh Thủy đã gửi tặng cho kênh ngõ 738 sao. Xin lỗi anh em nhá, vừa rồi là vui mừng quá, hình phi nó thoáng, quên bén mất con 1. Con này chém 1 được này. Ba thủ bi hở. Chém 1 xong. Chém 1 xong góc độ này. Tính được một pha. Uầy. Tính đường loằng ngoằng. Sẽ đi luôn qua con bi số 3. Không hiểu tính như nào. Chỗ này thì đầu óc mình không hình dung nổi cái này. Yeah. Wow. I think everybody knows this is a pivotal moment. À vâng, So sinh năm 88 ạ. Trong một phút giây bị chú ý vào cái việc chứ vị chê trách nên đã ui nhập ra 90. Hay quá, một pha cần quá quyết đoán của Zelensky. Ở trong cái tình huống mà đang bị dẫn hưu rồi mà Zelensky có thể quyết đoán để cân được con bi số 1 vừa rồi, mà lại còn quan trọng nhất là chính xác giữa lô nữa, thì nó phải nói là đỉnh cao và cực kỳ bản lĩnh. Hay thật. Pha rồi còn là pha cân, là cân không có thủ luôn đấy. Cân là phải cân chết, không chết là toi mà. Rất mình. 2001 là năm nay mới có 21 tuổi. Lúc 21 tuổi mình đang làm cái gì ta? Mình đang mới ra trường hay là ra trường chưa, đang còn lơ ngã lơ ngơ. Còn nhà người ta thì đang tranh chức vô địch. Đánh những con bi mà phải nói là bản lĩnh khủng khiếp. Yeah, the Q collector. Yeah, well, you wouldn't believe how many videos of pool and stuff he has. It's unreal.
10-12. Wow, what an out. Quá xứng What đáng. an out. Sau pha cân còn bị số 1. Hay. 3 in a row. I'll tell you, he's picking up more fans in this booth as well this week than Yeah. Zelensky is. Yeah. You got to appreciate when a guy makes a big mistake and can leave it behind and bury big shots. Okay, this has become a lot different match after that bank shot. Ván này mà Zelensky ghi được điểm thì phải nói là áp lực tâm lý lên dây chuyền so nó sẽ rất lớn luôn. Yeah. It would be so ironic if he found his break right here at the end. Nó đang tranh chấp nhau từng ván một thì lại không nói nhá, nhưng nếu như đang dẫn được mấy điểm liền mà vào hưu trước rồi mà bị đối thủ đuổi đến sát nút xong ấy thì áp lực nó lớn hơn nhiều. Yeah, he really needs to do something offensive from this break. Chúng ta đến với rách Even thi if đấu he has to thứ play, safe, 23. Tỷ số trận đấu là 10-12. Zelensky phá bóng. Yeah, one of his best strikes on the break was his last. I got low Ôi. again, thin. That's Đôi been the 4, killer 6, for him. 8, 9 Most- không chết con most đi nào. Một phơi luôn. couple thick ones that. Ooh, the 9 ball's done. He's playing the Chưa two phá hundred được. shot. Oh. It's landed Hình bi perfect. thì Just hơi get the loằng center ngoằng. of the table. Có vẻ như So đang tính toán một I pha think anyways. ăn con đi số I 1, wouldn't sau try to đấy get là close to it either. I would just Karom run con the bị số ball. 9. One rail out. This looks really good, Mark. Like go right at the 7 here? What are Yeah, you saying? just go one rail out to the head spot. That's all you need. Oh, You don't I want to see be what you're behind it. You want to be on the right I see side what of you're the saying. two ball Stay on the here. inside of the 7, not Yeah, I wouldn't try to work my ball much at all. Oh, this is going to be the wrong side. I don't think it's Đấy rồi. bad. Well, he's Chúng got ta to xem thin pha it now. Karom con đi From số the 9 center của of the trận table is chung where kết you nào. want to be, not there. That's why I would have just taken the. Remember earlier we talked about you don't have to be close to on kiss shots. It's all about natural. I think this ends up hitting the end rail. To be honest. Quá căng thẳng. Không Karom chết, có khi là chết ngược. Oh, Lúc what a shot. trời ơi, chúc mừng Jason So. Một pha Karom thành công mà nâng tỷ số trận đấu lên 13-10, giành chức vô địch của 9B International Open, giành chức vô địch của năm nay. Chúc mừng Jason So, thủ lĩnh tinh thần của đội châu Âu IG2. Quá hay. Rồi, chúng ta xem sự vui mừng của Jason So. Một sự khởi động phải nói là rất tuyệt vời cho Jason So trước khi anh đến với Mosconi năm 2022 vào cuối tháng 11 đầu tháng 12 này. Tuyệt vời. Chúng ta hãy nắn lại màn hình xem những biểu cảm của Jason So sau khi giành được chiếc vô địch, cũng như là pha trao thưởng cho Jason So. Một con người rất cảm xúc, cực kỳ cảm xúc, I want to đầy thank 19 Hector là So. staff, all the players, but most of all, we want to thank you for sharing your time with us. So chắc là chỉ yeah, yo, yeah, chắc không nói gì về lời này đâu ạ, That is chỉ our yeah time thôi. for this time, and until next time. Chúc mừng So. So long. Và cũng phải nói là chúc mừng cho Zelensky, một phong độ thi đấu và một cái tinh thần thi đấu rất tốt của Zelensky. Một chức Á quân hoàn toàn và cực kỳ xứng đáng cho Zelensky trong giải đấu này. Chúng ta nhớ là trong cái vòng loại trực tiếp anh đã chiến thắng toàn những đối thủ sừng khỏ. Ở 1-8 thì anh chiến thắng trước Cô Biên Trung. Sau đó anh chiến thắng trước máy bắn bóng người Đức Joshua Filler. Sau đó chiến thắng trước cỗ máy bắn bóng của Nga Fedorov. Quá kinh khủng cho một cầu thủ sinh năm 2001. Cực kỳ xứng đáng với từ tài năng, thần đồng. This is Raw Hanna live from the Simonis Aramis Arena with the runner-up, Victor Zelensky. America and the rest of the world might not have known your name, but they're going to know it now. You never gave up, and you fought through that match. Take us through some of the hard parts. Well, I tried my best in the final. I was feeling quite good, but was struggling with the break all the match. That cost me. Jason also played
so well. So well deserved, Jason. Congrats. Right now I'm disappointed a bit, but I think tomorrow I will be happy about the result because I've been playing some good pool this week, so I'm quite happy also. All right, anybody you want to say hello to back home? Because we love you here. Sorry? I said anybody you want to say hello to back home because we love you here. We don't want you to go. Oh yeah, I got a lot of support, a lot of messages, so thank you to all the people who watch from the Poland. Thì cái này là cần phải có Giáp Minh Tú thì mới có thể dịch like phần tiếng Anh được. Tại Hạ thì chưa có đủ khả năng để dịch like. All right, let's give it up for the runner-up, Viktor Zelensky. Oh, Viktor, I got something for you. It's just a piece of paper. Hey. 18,000, not a bad payday. Okay. All right, now coming up, the man who needs no introduction, the eagle-eyed Mr. Jason Shaw. All right, Jason, we've been here before. I think the last time we was here was the U.S. Open, I think when Pat took it over, or was it international? Which one was it? Both. My bad. All right, here we go. Mosconi Cup MVP. Chào Cao Hưng nhé. Có nhé, vào 18 thì được phần thưởng là 2.000 đô. Stone owner of the Turning Stone and father. How do you feel about this particular victory? Yeah, I'm just, you can see my celebration there. I was over the moon. You know, I've struggled the last 12 months. It's just been rough, you know, and, you know, I could have quit at any time, just want to give up, but I kept fighting. I knew that I was playing well, just wasn't really feeling it, you know, wasn't really getting, you know, the roles we call it. Wasn't really getting to shoot many matches either. My opponents were playing perfect on me. And yeah, just was struggling mentally, but I kept fighting, kept practicing. I believe in myself, and yeah, that's all I did. Just keep battling. I knew it was going to come. You know, it's not when, but if. And yeah, it was a good final. Viktor played really well. You know, he's only young guy. He's got plenty more finals in him, and I'm sure he'll win this event one day. All right, Jason, just the difference from that first international to now, what's the biggest difference? What's the change in your game? Just probably not stressing about money all the time, you know. Cảm ơn cầu thủ Ngọc Hưng đã gửi tặng 75 sao nhá. Just living good and, you know, I have my own business and me and my wife and, yeah, doing pretty good, so I don't have to really rely on his pool to have an income all the time and be sweating it as much. I can just be relaxed and play my game, and I'm happy I played really well this week. I won a lot of good matches, some close ones, but overall just happy to be back in the winner's circle, and yeah, just feels amazing to be back. All right, we love to have you back, and we got some paper for you. Mr. Pat Fleming to present your check. $30,000, not bad payday, guys. Mr. Jason Eagle Eye Shaw. Pat, come on up, buddy. Rồi, xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi và đồng hành cùng nền tảng Lamont Spotlight trong quá trình phát sóng trọn vẹn giải đấu International Open 2022 với thể loại 9B và 10B. 10B vô địch là Federer và 9B vô địch là Jason Shaw. Xin cảm ơn tất cả quý vị và các bạn. Chúc chúng ta có một ngày nghỉ cuối tuần thật khỏe, bình an và may mắn. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại. Xin cảm ơn nhà tài trợ Bắn Cam Kinh, nhà tài trợ Lão Cổ Vật và nhà tài trợ Lão Sư đã tài trợ trong quá trình phát sóng trọn vẹn giải đấu này trên nền tảng Lamont Spotlight. Xin trân trọng, cảm ơn. AccuStats from the Simonis Aramis Arena, we're out.